Xin chào cả nhà, hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến cái phần mềm thứ hai trong cái việc thiết kế đồ họa chuyên nghiệp và dành cho những bạn mới bắt đầu. Các bạn lưu ý cho tôi việc này. Hôm nay thì tôi sẽ đi rất là chậm với phần mềm này thì như tôi đã giới thiệu cho các bạn trong cái vấn đề về khai giảng rồi, phần mềm Photoshop là chương trình dành cho cái gì. Cái nút của chúng ta sẽ dành cho việc thiết kế về in ấn, nó sẽ thiết kế ra những cái như là tờ rơi, tờ gấp, menu, catalog, thiết kế bao bì nhãn mác, thiết kế về logo, bộ nhận diện thương hiệu và thiết kế về áo thun. Các bạn nhớ nha, chúng ta thiết kế rất nhiều những cái ứng dụng của nó, và khi mà chúng ta muốn bắt đầu với nó thì chúng ta sẽ phải bắt đầu từ cái vấn đề về khổ giấy. Như mình đã chia sẻ cho các bạn biết rằng là khi bắt đầu từ khổ giấy thì chắc chắn nó sẽ liên quan đến việc là yêu cầu của khách hàng, chứ chúng ta cũng không thể nào mà tự bịa được. Trừ trường hợp một số cái quy chuẩn của việc kích thước của chúng ta là trên các nền tảng mạng xã hội, như các bạn thiết kế ra banner cho website, banner cho Facebook, banner cho TikTok, rồi banner cho Zalo, rồi banner cho YouTube. Đó, rất là quan trọng như vậy. Thì các bạn sẽ bắt đầu ngay từ đầu nhá. Các bạn nhìn này, lúc này để muốn tạo ra một khổ giấy thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách new file. Các bạn nhìn thấy chữ new file chưa? Cái chữ new file này là một trong những cái tiêu chí là tạo ra khổ giấy mới để phù hợp với cái thiết kế bạn mong muốn. Ví dụ khách hàng muốn thiết kế một cái gì đó thì nó phải có kích thước của khổ giấy. Phần thứ hai nữa là cũng có thể là các bạn sẽ chọn vào file và bạn chọn vào Ctrl N cũng là new file nhá. Nó có hai cách cho các bạn lựa chọn. Các bạn chọn cách nào cũng được. Được chưa? Và đây là một trong những tiêu chí là tôi dạy về thiết kế đồ họa đi từ đầu cho những người chưa biết gì đến trở thành những người mà có thể thiết kế đi làm và có mức lương ổn định. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc đó. Được chưa? Và tất nhiên để muốn có mức lương ổn định hay là mức lương như thế nào các bạn mong muốn thì bạn sẽ phải nỗ lực bằng cái bản thân của bạn, là một phần cực kỳ quan trọng. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Rồi, lúc này chúng ta chọn vào new file, new. Được chưa? Và sau khi ấn vào new xong thì ở đây nó sẽ hiện ra một cái cửa sổ cho các bạn. Các bạn nhớ nhá, cửa sổ này nó sẽ mặc định cho các bạn một số cái kích thước được đề xuất, được phần mềm Inut của chúng ta đưa ra để các bạn có thể ứng dụng trên thị trường của chúng ta như sau. Thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây có mobile, có web, có in ấn, có video and phim và tiếp theo là có app. Tất nhiên trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là in ấn, nên là các bạn sẽ chọn là print cho tôi. Nhìn thấy không ạ? Sau khi chọn vào in ấn thì ngay lập tức nó khổ giấy của chúng ta không còn nhiều nữa mà nó chỉ còn khoảng từng đây thôi. Nó sẽ có khổ giấy A4, có khổ giấy A3, B4, B5. Và lúc này sau khi tôi chọn vào A4 thì các bạn nhớ cho tôi là nó sẽ mặc định sang bên tay phải cho các bạn, nó có hệ thống là PT. Và nó tính bằng point, các bạn nhớ nhé. Và khi về đến Việt Nam của chúng ta, khi về những cái kích thước về in ấn của chúng ta rất là rõ ràng thì chúng ta sẽ chọn vào kích thước đó là cm và mm. Cm là mm bởi vì đây là kích thước in ấn thật sự, nên chắc chắn là nó phải có chiều dài, chiều rộng đàng hoàng. Ok, lúc này thì tôi chọn vào cm thì ngay lập tức là các bạn sẽ nhìn thấy khổ giấy A4 của chúng ta là chiều nằm ngang là 21 và chiều nằm dọc của chúng ta là 29.7. Và tiếp theo cái khổ giấy của chúng ta là khổ giấy nằm dọc hay khổ giấy nằm ngang. Nhìn nhá, đây là dọc, còn thi tích và nằm ngang thì cái vị trí của 29.7 sẽ đảo ngược lên cho 21 và 21 chuyển xuống 29.7. Các bạn nhìn này, nhìn thấy chưa? Đảo chiều nhá, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Thấy chưa? Và trong trường hợp này bạn muốn thiết kế khổ giấy nằm dọc thì bạn sẽ chọn vào biểu tượng khổ giấy nằm dọc cho tôi. Và lúc này đi từ trên xuống dưới thì cái tên, đây là tên của file thiết kế của các bạn. Bạn thiết kế tên file là tên gì thì bạn đặt vào đây cho tôi. Ví dụ thiết kế một cái poster, hay thiết kế một cái banner, hay thiết kế một cái logo thì các bạn cũng phải ghi tên. Cái chiều ngang, chiều dài và chiều rộng, chiều ngang và chiều cao của tôi đã ghi rồi. Chiều ngang là 21 và chiều cao là 29.7 cm. Và nó được ký tự theo cái giá trị như tôi đã nói cho bạn về mặt kích thước rồi nhá. Khi các bạn thiết kế online thì các bạn chọn pixel, khi các bạn in ấn thì các bạn sẽ chọn vào giá trị là cm cho tôi. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ sang bên tay phải cho chúng ta, đó là có chữ Abat. Abat là tính vào số lượng trang. Bạn muốn làm nó 6 trang thì bạn ấn số 6. Khi các bạn thiết kế, nhưng cái này chỉ ứng dụng cho cái việc các bạn thiết kế profile cho công ty, thiết kế menu, thiết kế catalog cho công ty thì các bạn nên chọn vào cái này. Nó rất quan trọng bởi vì nó đánh số trang của các bạn để mang đi cho chúng ta in ấn. Được chưa? Tiếp theo xuống dưới thì chúng ta có vùng bleed. Vùng bleed là vùng bù xén. Nếu ai đã nghe được bài 1 online trên mạng của tôi rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy vùng bleed chính là vùng bù xén, có nghĩa là nó sẽ cách cái nề thiết kế của chúng ta
từ cái thiết kế của chúng ta, khổ giấy chúng ta ra bên ngoài là 0.3 cm. Đó. Và ở các chiều khác nhau, chiều phía trên, dưới, trái, phải. Đó. Thì cái vùng bleed này bình thường giai đoạn 1 khi làm thì tôi hay chọn cho các bạn đó là để về 0. Và hệ màu xuống dưới thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đang chọn về hệ màu là CMYK là xanh, đỏ, vàng, đen. Đây là hệ màu để in trên máy. Các bạn nhớ nhá, in trên máy nên người ta dùng trên phiên bản là CMYK. Và khi mà dành cho in ấn thì độ phân giải mặc định luôn luôn là chúng ta sẽ là 300. Các bạn lưu ý cho tôi nhé, phải là 300 hất lên. Còn khi mà các bạn dành cho việc online thì các bạn sẽ là chọn từ dưới 72 đến 150 nhá. Cái này rất là kỹ rồi. Và lúc này tôi sẽ tuốt lại cho các bạn từ phía trên, đó là tên thiết kế. Thứ hai, kích thước của thiết kế của chúng ta phù hợp với cái kích thước khách hàng mong muốn. Chiều ngang của chúng ta là 21, chiều cao là 29.7 bởi vì đây là khổ giấy A4. Tiếp theo chúng ta chọn là khổ giấy nằm dọc rồi, các bạn nhìn chưa? Và tiếp theo chúng ta nhớ là phải đơn vị cm nhá. Rồi, phần thứ hai, Abax của chúng ta chỉ có một trang thôi. Xuống dưới vùng bleed chính là vùng bù xén trong thiết kế. Nếu bạn nào làm in ấn thì các bạn sẽ nhìn thấy, nghe và biết ngay được cái điều này ngay. Tiếp theo xuống dưới nữa thì nó sẽ có một tiêu chí quan trọng là chúng ta dùng hệ màu CMYK, chúng ta không phải RGB nhá. RGB là những sản phẩm online thì người ta dùng RGB. Còn những sản phẩm in ra thì các bạn sẽ phải chọn vào CMYK cho tôi. Và tất nhiên độ phân giải chúng ta là 300. Tất nhiên ở đây dưới đây nó sẽ có 150, 72. Các bạn nhìn chưa? Nhưng lúc này tôi chọn vào đó là 300 ppi xuống dưới. Và tất cả những tiêu chí đấy vừa rồi tôi đã thống kê ra và đã xong toàn bộ cài đặt cho một khổ giấy rồi. Thì các bạn ấn vào phần create cho tôi, đó là tạo khổ giấy. Được chưa? Với cái cách tạo khổ giấy như này thì cái công việc đầu tiên khi vào, các bạn sẽ nhìn thấy cột trái của chúng ta đó là thanh công cụ. Cột phải là hệ thống về màu sắc, rồi gradient, rồi biểu tượng hòa trộn, rồi biểu tượng là làm lệnh, rồi layer các kiểu. Phía trên là các thanh thuộc tính để chúng ta điều chỉnh và tìm ra những cái lệnh mà chúng ta mong muốn trên Inode. Nhưng cái việc thứ hai quan trọng khi vào khổ giấy là các bạn sẽ phải cài đặt cho tôi cái phần giao diện cơ bản để chúng ta có thể làm quen, để chúng ta có thể làm được những cái công cụ mà cơ bản để chúng ta có thể làm sao đi được cái chương trình và thiết kế của chúng ta. Đó là chúng ta chọn vào Windows, chúng ta chọn vào Workspace và chúng ta chọn vào Essential Classic. Essential Classic là giá trị giao diện cơ bản đầu tiên mà các bạn cần phải nắm. Và đến hiện tại bây giờ tôi vẫn dùng giao diện này, các bạn nhớ nhá. Cái này là lấy lại giao diện này. Và sau khi lấy lại giao diện xong thì có những trường hợp các bạn bị xóa một vài cái giao diện đi. Ví dụ trường hợp này tôi xóa này đi, trường hợp này tôi xóa này đi. Thì các bạn nhớ là tôi chọn Windows, tôi chọn Workspace, tôi chọn Essential Classic. Thì cái hình của chúng ta vẫn bị mất màu. Vậy làm cách nào? Thì lúc này chúng ta chọn vào Windows, chúng ta chọn vào Workspace và chúng ta chọn vào Reset lại. Có nghĩa là reset lại cái giao diện cơ bản như vậy thì nó sẽ lấy lại tất cả những cái công cụ mà bạn đã dùng trong giao diện đó. Các bạn tích vào đây cho tôi thì lúc này hình chúng ta đã có. Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, vậy thì cái công việc thứ hai của các bạn là các bạn sẽ phải nắm rõ cho tôi về tính năng của cái việc lấy lại giao diện đó. Được chưa? Phần số 3 là chúng ta sẽ học về cái cách quản lý màn hình. Bởi vì cái quản lý màn hình chính là quản lý cái đối tượng chúng ta thiết kế trong cái màn hình đó. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái tổ phím rất là quan trọng cho các bạn. Đó là ấn vào Ctrl cộng trên bàn phím. Ấn chặt Ctrl và ấn dấu cộng là to lên. Ấn vào chặt vào Ctrl, ấn chặt vào Ctrl. Ấn nút Ctrl trừ là nhỏ xuống. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là nhỏ xuống khổ giấy. Nhìn thấy không ạ? Và Ctrl số 0 là trở về định dạng full màn hình của khổ giấy đấy. Ctrl cộng, Ctrl trừ, được chưa? Trong lúc Ctrl cộng và Ctrl trừ thì các bạn sẽ thấy rằng đối tượng khổ giấy của chúng ta có thể bị lệch. Thì chúng ta có cách nào không? Thì các bạn lưu ý cho tôi này. Để muốn dịch chuyển khổ giấy sang trái hay sang phải, lên trên và xuống dưới. Để thứ nhất là chúng ta có thể thiết kế một đối tượng mới bên tay phải, hoặc là chúng ta xem đối tượng mới bên tay phải thì chúng ta làm một cách nào? Thì các bạn nhớ thêm cái phím cực kỳ quan trọng nữa cho tôi, đó là phím cách. Nhìn thấy không ạ? Dịch chuyển qua phải, qua trái, lên trên và xuống dưới nhá. Phím cách là phím cũng cực kỳ quan trọng và sử dụng nhiều trong chương trình Photoshop, cũng nhiều giống như là Inode của chúng ta thôi. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ, Ctrl số 0 là trở về định vị full màn hình của khổ giấy, và dùng phím cách của chúng ta dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới là dịch chuyển vị trí của khổ giấy, dịch chuyển đến vị trí của đối tượng để chúng ta thiết kế một cách dễ dàng hơn và bao quát được hơn. Các bạn nhớ nhá.
Vậy thì chúng ta đã đi qua được việc tạo khổ giấy. Phần thứ hai, chúng ta quản lý được vấn giao diện của thiết kế, và thứ ba là chúng ta quản lý được khổ giấy phóng to thu nhỏ, được không ạ? Ok, và sau khi đã làm được điều đấy thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái công cụ rất là hay cho các bạn, đó như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy là trong đây thì nó sẽ có một cái việc thiết kế đồ họa, chúng ta sẽ liên quan đến việc đổ màu, chúng ta sẽ liên quan đến việc làm sao thay đổi kích thước của đối tượng. Thì bây giờ chúng ta muốn đổ màu thì chúng ta đổ màu bằng kiểu gì? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Hôm nay tôi sẽ mượn một cái công cụ cho các bạn, đó là công cụ bên tay trái, đó là công cụ vẽ hình chữ nhật rectangle. Các bạn tích vào thẳng nó, và lúc này khi tích vào thẳng nó xong thì các bạn sẽ cần vẽ thẳng trực tiếp thôi. Các bạn có thể tích vào đây. Tôi đã vẽ xong. Và như thường lệ thì các bạn nhớ một điều rằng cái công cụ mà sau khi vẽ xong thì đối tượng của chúng ta nó phải trở về công cụ phím V, bởi vì cái công cụ phím V là công cụ chuột đen. Và công cụ chuột đen giống như là các phiên bản từ trên Photoshop, Intuos hoặc đến tất cả các chương trình khác về đồ họa, thì công cụ V nó có tính năng cho các bạn là thoát và dứt lệnh. Có nghĩa là khi bạn vẽ xong thì đối với người mới học, chúng ta nên thoát và dứt lệnh, được không ạ? Thoát và dứt lệnh bằng trở về công cụ V. Nhìn này, di qua các bạn sẽ nhìn thấy cái công cụ V của chúng ta là Selection, được chưa? Ok. Tiếp theo, cái công cụ V của chúng ta nó cũng có một cái tính năng rất là hay nữa là có thể dịch chuyển đối tượng sang phải, sang trái, dứt lệnh rồi nhé. Tính năng thứ hai là dịch chuyển đối tượng sang phải. Ví dụ, một đối tượng sau khi làm xong mà nhưng lại không được nằm ở giữa khổ giấy, hoặc nó có thể nằm bên tay trái, hoặc nằm bên tay phải, hoặc nằm ở phía trên, hoặc nằm ở phía dưới, thì các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta sẽ làm sao trở về V và chúng ta dịch chuyển thôi. Có thể sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới. Rất đơn giản. Tính năng số 2 chúng ta đã đi qua, đó là tính năng dịch chuyển, di chuyển đối tượng theo các hướng khác nhau, sang trái, sang phải, lên trên, xuống dưới, và thậm chí là theo chiều chéo. Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, cái tính năng số 3 của chúng ta là khi mà chúng ta học về cái công cụ V này là cái công cụ có thay đổi kích thước của đối tượng. Để muốn làm được điều đấy thì tôi sẽ quay trở lại về cái việc mà tôi quản lý cái khổ giấy của tôi bằng cách như sau, là ấn vào Ctrl cộng là phóng to. Thì các bạn có thấy tự nhiên là đôi lúc cái hình của chúng ta nó không chính xác ạ. Thì chúng ta bắt buộc là phải dùng phím cách rồi. Vừa nói xong, phím cách là dịch chuyển khổ giấy chúng ta xuống dưới để quản lý đối tượng một cách nhanh nhất, được chưa? Rồi, tiếp theo bạn sẽ tích vào nó. Vậy thì một đối tượng khi tích vào nó thì nó sẽ có những cái tính năng như sau. Nó sẽ sinh ra cho các bạn các đầu điểm chốt như là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 đầu điểm chốt này tương ứng với giá trị bạn có thể thay đổi kích thước của đối tượng mà khi mình đã chọn. Ví dụ, chúng ta cho nó thấp xuống, chúng ta có thể cho nó cao lên. Chúng ta có thể cho nó thấp ngắn vào, cho nó có thể dài ra. Sang trái, rồi sang phải, rồi sang phải, rồi lại sang trái. Nó sẽ thay đổi kích thước của đối tượng. Và tất nhiên, cái việc thay đổi kích thước này đối tượng nó chỉ áp dụng cho những đối tượng là đồ họa bình thường thôi, ví dụ là một cái hình cơ bản thôi, chứ không thể áp dụng trong trường hợp là đối với chữ và hình ảnh. Bởi vì nếu mà chúng ta chọn vào chữ và hình ảnh như này thì cái hình ảnh của chúng ta nó sẽ bị méo, chữ của chúng ta sẽ bị méo và khiến cho sản phẩm thiết kế của chúng ta trở thành một sản phẩm không chuyên nghiệp. Các bạn lưu ý cho tôi việc đó. Ok, sau khi tôi làm xong cái việc này thì bắt đầu chúng ta tiến hành rằng sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới, và chúng ta ra góc thì cũng là thay đổi kích thước nhưng thay đổi hai chiều. Các bạn nhìn chưa? Rồi, tiếp theo thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái nguyên tắc khi thay đổi kích thước thì chúng ta sau này chúng ta làm về thiết kế nó sẽ có chữ, có hình ảnh, thì các bạn sẽ bắt buộc phải ra góc cho tôi và kéo. Và khi ra góc cho tôi kéo thì khi thay đổi hai chiều như này thì các bạn nhớ cho tôi phải giữ thêm phím Shift là đồng dạng. Shift là đồng dạng nhé. Kéo ra góc, giữ Shift là đồng dạng, nó sẽ thay đổi kích thước của bạn và giữ nguyên về tỷ lệ kích thước của bạn là đồng dạng nhé, các bạn nhớ nhá. Và các bạn nhớ cho tôi là giữ Shift là đồng dạng nhá. Rồi, lúc này chúng ta sẽ giữ phím Alt nữa thì chúng ta sẽ gọi là đồng tâm. Shift Alt là đồng dạng và đồng tâm trong khi ra góc và kéo. Các bạn lưu ý cho tôi việc này. Lúc này chúng ta đã hiểu rồi. Thì đây là tính năng thay đổi kích thước của đối tượng của chúng ta. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ ra góc của biểu tượng. Nhìn này, ra góc biểu tượng chưa? Thì nó sẽ xuất hiện cái biểu tượng xoay cho các bạn, thì các bạn sẽ xoay theo chiều mà các bạn mong muốn.
Và đây là xoay tự do nên là không phải làm gì hết, cứ xoay thôi, xoay thoải mái. Nhưng còn phần thứ hai nữa là xoay theo gì? Tỷ lệ, xoay theo mặc định của máy. Thì chúng ta giữ thêm shift cho tôi thì nó sẽ xoay 15 độ 1. Các bạn nhìn nó 45 độ này, nhìn thấy chưa? Xoay xong cứ giật, có nghĩa là nó sẽ xoay theo mặc định. Đó. Thì đây là tiêu chí mà tôi đã dạy cho các bạn về cái cách thức thiết kế, cách thức làm chủ được cái vấn đề đổ màu hay là thay đổi kích thước, được không ạ? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi liên quan đến vấn đề về đổ màu cho đối tượng. Một đối tượng khi được vẽ ra thì nó sẽ gồm có hai phần cho các bạn, đó là màu của đối tượng và phần thứ hai là màu viền của đối tượng. Các bạn nhìn thấy chưa? Màu đối tượng thì chúng ta sẽ tượng trưng cho phần phía trên, nó sẽ có một cái ô màu và dưới nó sẽ có một cái ô viền như thế này để thể hiện cho cái việc là màu đối tượng là gì. Thì việc đầu tiên các bạn tích vào đây cho tôi. Chúng ta sẽ chọn một cái màu, chúng ta tích đúp này và lúc này chúng ta chọn màu thôi. Ví dụ tôi chọn màu xanh, tôi chọn màu vàng. Đó, các bạn nhìn không ạ? Và tất nhiên viền của nó thì cái nét viền của chúng ta đang là màu đen rồi thì bạn có thể thay đổi nét viền đi bằng cách bạn sẽ chọn vào biểu tượng nét viền. Và tiếp theo bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái màu sắc, ví dụ tôi chọn màu xanh. Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy rằng là hình màu của chúng ta là màu vàng và viên của chúng ta là màu xanh. Và cái này rất rõ ràng là bạn muốn làm gì với màu đối tượng thì bạn chọn vào màu. Bạn muốn làm gì với viền đối tượng thì bạn chọn vào viền. Đấy, nó rất là đơn giản như vậy thôi. Được chưa? Ok, và lúc này chúng ta sẽ dùng một cái tổ phím mà trong cái input nó cho phép cho chúng ta là chúng ta có thể hoán đổi vị trí giữa viền và màu đối tượng cho nhau. Ví dụ viền đối tượng chúng ta là màu xanh, màu đối tượng chúng ta là màu vàng, chúng ta có thể hoán đổi vị trí bằng cách nào? Chúng ta sẽ quét qua nó và chúng ta chọn vào biểu tượng cái tổ hợp phím là Shift X trên bàn phím. Thì ngay lập tức màu tôi đã thay đổi và Shift X lại đổi lại, Shift X và Shift X. Đó. Các bạn nhìn chưa? Phần thứ ba nữa là trong cách đổ màu thì thường tôi sẽ có những cái cách đổ màu như sau. Ví dụ đổ màu số 1 là các bạn sẽ chọn vào cái giải chuyển màu ở trên đây. Bạn chỉ vào đâu thì màu nó sẽ nằm được như vậy. Và tất nhiên là khi đổ màu thì bạn phải xác định là tôi đang muốn đổ màu cho đối tượng thì tôi chọn vào đối tượng nha. Nếu tôi đổ viền thì tôi lại đổ viền riêng nhá. Các bạn hiểu chưa? Ví dụ tôi đổ viền như này thì tôi sẽ chỉ vào đây thì tôi sẽ thay màu viền. Được chưa? Đây là cách số 1 về đổ màu. Cách số 2 đổ màu là bạn sẽ chọn vào cho tôi những cái màu trên bàn phím, có thể là như thế này. Các bạn sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ tích thẳng và trực tiếp từ những cái màu của chúng ta là trên cái bảng màu này của chúng ta một cách rất là dễ dàng. Đó, bạn thích màu gì thì bạn sẽ đổ màu đấy. Tiếp theo cái trường hợp số 3 là các bạn muốn đổ màu thì bạn sẽ phải tích đúp vào công cụ màu bên tay trái cho các bạn. Thì lúc này nó sổ ra một cái bảng cho các bạn lựa chọn. Đây là tông màu theo hệ vàng nên tôi kéo chỗ vị trí này. Nếu tôi muốn chọn tông màu hệ xanh thì tôi sẽ kéo lên đây. Thì nó sẽ có xanh vừa, xanh trung gian, xanh đậm. Đó. Thì bạn muốn đổ màu gì đấy là việc của các bạn. Các bạn lưu ý cho tôi việc này nhá. Rồi, ấn OK. Sau khi đã hiểu xong được bản chất về thiết kế thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần số 2. Đó là học về cách copy đối tượng. Để muốn copy đối tượng người ta sẽ có những cái lệnh như sau là các bạn sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên phía trên đối tượng gốc, nên các bạn sẽ nhìn thấy tôi có hai đối tượng. Nhìn thấy chưa? Tôi xoáy như các bạn xem nhá. Nhìn này, Ctrl C, Ctrl F. Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên phía trên đối tượng gốc. Đấy nhá. Các bạn sẽ chọn vào Edit. Các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl C là copy. Biểu tượng thứ hai là bạn lại chọn vào Edit và bạn chọn vào Ctrl F. Nhìn chưa? Và sau khi tôi đổ màu thì các bạn sẽ thấy rằng màu nó sẽ có sự khác. Lý do là đối tượng này nằm ở phía trên nên tôi kéo ra thì sẽ nhìn thấy phía dưới. Đấy, Ctrl C và Ctrl F là vì thế. Cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn vào Edit và tôi chọn vào Ctrl C là copy. Và tiếp theo thì tôi sẽ chọn vào Edit và tôi sẽ chọn vào Ctrl B bỏ. Tôi sẽ chọn vào Ctrl B bỏ là copy xuống dưới. Các bạn nhớ nhé, nhìn này. Đây, tôi sẽ copy lại nhá. Ctrl C. Được chưa? Sau khi Ctrl C xong thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là Edit và chúng ta chọn vào Ctrl B. Và sau khi Ctrl B xong thì tôi đổ màu cho các bạn cũng tương tự như vậy là màu vàng, bạn sẽ không nhìn thấy. Bởi vì lý do của đối tượng chúng ta là copy xuống dưới đối tượng gốc nên chúng ta kéo cái màu phía trên ra thì mới nhìn được cái màu phía dưới vừa rồi chúng ta vừa copy.
Các bạn nhìn thấy chưa? Người ta gọi là copy. Trong cái vấn đề copy của chương trình Inut của chúng ta cũng có một cái tính năng rất là hay, đó là các bạn muốn copy thì bạn ấn vào Ctrl C, Ctrl V cũng là cách copy, nhìn thấy không ạ? Các bạn dùng cách copy tiếp theo nữa là giữ phím Alt của đối tượng chúng ta kéo xuống dưới cũng là cách copy. Tích vào đối tượng giữ Alt kéo sang phải copy. Tích vào đối tượng giữ phím Alt đẩy lên trên cũng là cách copy. Tích vào đối tượng giữ phím Alt đẩy sang phải cũng là cách copy. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, vậy thì với cái tiêu chí như này thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một vài lệnh copy ra sao nữa. Thì nhớ một điều rằng trong cái trường hợp đầu tiên, khi mình học đến bài đầu tiên thì chúng ta sẽ phải ứng dụng. Và ứng dụng đầu tiên là các bạn sẽ nhớ cho tôi là tạo ra về cái background cho thiết kế bằng cách như sau. Các bạn nhớ nhá. Rồi, bước số 1 trong phiên bản thiết kế về đồ họa của chúng ta là thường chúng ta sẽ làm quen với khổ giấy hình chữ nhật. Bởi vì khổ giấy hình chữ nhật là một trong những khổ giấy cực kỳ quan trọng, nó áp dụng cho quá nhiều những cái sản phẩm hiện tại trên thị trường bây giờ. Ví dụ banner, poster, standee, tờ rơi, tờ gấp, mà gần như tất cả các đối tượng hiện tại thiết kế đồ họa bây giờ đều là khổ hình chữ nhật nhá. Rồi, bước số 2 tôi sẽ nói thêm cho các bạn về cái cách quản lý giữa màu đối tượng và viền đối tượng như sau. Ví dụ, màu đối tượng là màu vàng. Đây, màu vàng đây. Tôi đang chọn màu vàng là màu đối tượng. Tôi muốn làm mất màu mà tôi chỉ muốn để viền thôi thì bằng cách nào? Thì các bạn sẽ nhìn thấy biểu tượng gạch chéo của chúng ta. Cái chéo này chính là làm mất màu. Bạn sẽ nhìn thấy mất màu và nó chỉ còn lại viền thôi. Được không? Ctrl Z lại. Bước số 2 là bạn muốn làm mất viền đối tượng thì bạn phải làm bằng cách nào? Bạn sẽ chọn vào viền. Làm mất viền mà thì tác động vào viền. Và sau khi chọn viền xong thì bạn sẽ ấn vào biểu tượng lại mất viền. Đó, rất đơn giản. Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi sẽ đi vào thực tế để làm thiết kế cho các bạn. Để làm ra một thiết kế cho đồ họa của chúng ta thì chúng ta sẽ làm bằng cách như sau. Bước 1. Tôi vẽ ra một cái thiết kế bằng hình chữ nhật. Có thể là banner, có thể là voucher, có thể là poster, có thể là banner cho web. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Chưa có kích thước. Không sao cả, bởi vì chúng ta mới học, chúng ta đi từng bước một. Tôi dạy đổi màu rồi, tôi thay đổi kích thước cho các bạn rồi. Tôi thay đổi bằng cách là tôi sẽ làm mất viền, mất màu đối tượng rồi. Copy màu rồi. Rồi chúng ta đổ màu rồi, copy đối tượng rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào nhá, nhìn này. Bước số 1 sau khi bạn đã vẽ được một cái màu thì các bạn hãy chọn cho tôi màu phù hợp với cái gì thương hiệu của người ta. Bước số 1 là bạn sẽ phải vẽ được hình. Bước 2 là bạn sẽ chọn màu theo thương hiệu. Vậy thì màu thương hiệu ví dụ bạn làm cho đồ ăn hay là bạn làm dành cho cái gì đấy tùy các bạn. Ví dụ cho đồ ăn thì các bạn có thể chọn màu. Ví dụ tôi chọn một cái tông nâu chẳng hạn như này. Đó, tôi chọn nâu chỉ vào đấy. Và sau khi tôi chọn nâu xong thì tôi đã có màu. Bước số 2 là gì ạ? Sau khi đã bước số 2 thì tôi sẽ thay đổi. Tại vì trong một nguyên tắc thiết kế thì bao giờ tôi sẽ muốn copy bằng cách nào? Tôi sẽ ấn vào đối tượng, tôi ấn vào Ctrl C là copy, tôi ấn vào Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Và tôi thay màu đối tượng đi bằng cách tôi sẽ tích vào cái màu và tôi chọn vào đây. Và sau khi mà copy xong thì hai đối tượng nó chồng đèn lên nhau nên nó không nhìn đối tượng dưới, nên tôi thay đổi kích thước đối tượng này đi bằng cách tôi tích vào đối tượng và tôi kéo từ dưới lên trên là gọi là thay đổi kích thước đấy. Với cái cách thay đổi kích thước này các bạn sẽ vô tình tạo ra hai sắc độ cho thiết kế của chúng ta, màu dưới là đậm và màu trên là nhạt. Tạo ra tỷ lệ thiết kế cho chúng ta đó là giữa miếng to và miếng nhỏ. Đó. Và cái giá trị nhập môn của những bạn mới học đầu tiên là phải học về sắc độ. Cái sắc độ sau này nó sẽ theo liền với các em là cả cuộc đời vì làm về nghề, và các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái sắc độ sau này nó sẽ quyết định cái sản phẩm của bạn có sâu hay không, trông nó sẽ làm sao, nó sẽ có từng tầng lớp để làm cho sản phẩm bạn đẹp hơn và chuyên nghiệp hơn. Thì bước số 2 như tôi đã nói cho các bạn là tỷ lệ trong thiết kế đồ họa nó có hai cái phần đầu tiên khi nhập môn, đó là to, vừa và bé. Tỷ lệ đậm, trung gian và sáng, được không ạ? Thì lúc này tôi sẽ chọn đối tượng này. Đối tượng này là đối tượng gốc và tôi đã dạy cho các bạn về lệnh copy rồi, là Ctrl C là copy. Và bây giờ tôi sẽ dùng lệnh là Ctrl B là copy xuống dưới đối tượng gốc. Thì có phải đối tượng gốc đây, ấn vào Ctrl C, sau đó ấn vào Ctrl B. Thì thường là khi ấn vào Ctrl B xong thì bạn đừng dứt lệnh ra ngoài mà hãy kéo luôn cái thiết kế đó đi. Kéo luôn cái kích thước đối tượng của đối tượng mà chúng ta vừa copy đi để cho nó to hơn đối tượng cũ. Vậy thì sau khi chọn vào thay đổi như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ thay đổi một cái màu khác có thể đậm hơn.
Màu này là màu trung gian, nó sẽ nằm giao thoa giữa hai việc, đó là màu dưới là màu đậm, màu này là màu trung gian và màu này là màu sáng. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta sẽ có đậm, trung gian và sáng, có tỷ lệ to, vừa và bé. Và tất cả những cái tiêu chí chuyển độ như này và những cái phần nhỏ như này nó chỉ là tính chất trang trí thôi. Nên khi các bạn thiết kế, các bạn không bao giờ được phép cho nó to ra, bởi vì rất thô. Các bạn hiểu cái này chưa? Nó là trang trí thì cần nhỏ nhắn xinh xắn, làm cho thiết kế của các bạn chuyên nghiệp hơn. Rồi, phần thứ hai nữa là của các bạn có thể tạo ra một cái sắc độ nó tốt hơn nữa bằng cách như sau. Ví dụ, tôi sẽ làm lại. Tôi sẽ đi chọn đối tượng ấn Delete là xóa nhé, các bạn nhớ nhé. Nào, chọn vào đối tượng, chúng ta ấn vào Ctrl C là copy và Ctrl B là copy xuống dưới đối tượng gốc và chúng ta kéo xuống. Thì đối tượng này nó to hơn. Và khi to hơn như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là để muốn tạo ra sắc độ, ngoài giá trị chúng ta chọn màu trung gian, màu đậm hơn so với cái màu gốc của cái hình trên, nhưng lại phải sáng hơn so với màu nền background. Đó. Vậy thì chúng ta còn có một cách nữa là chúng ta có thể chọn vào màu. Nhưng cách thứ hai bạn có thể đánh vào opacity ở phía trên. Ví dụ bạn gõ vào đây 50 sao? Thì ngay lập tức cái đối tượng màu này nó sẽ giảm đi 50%, nhìn xuyên suốt, nhìn trong suốt ra bên ngoài. Nó giống như cái cửa kính mà nhà tắm của chúng ta nhìn đấy ạ. Nó mờ mờ như thế nào đó, nó tùy thuộc vào opacity. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào đối tượng này, chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần thứ hai. Lần thứ hai đây là đối tượng gốc và tôi lại kéo ra theo thông lệ bình thường. Và chúng ta sẽ kéo vào đây, tôi sẽ chọn 30%. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là với những cái hình này chúng ta sẽ có đi đậm, trung gian, sáng và sáng nhất. Các bạn nhìn thấy không? Và với những cái câu chuyện như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy trông nó đơn giản mà. Thì lúc này chúng ta mới được gọi là sáng tạo trong khuôn khổ, nghĩa là sao? Sáng tạo trong khuôn khổ là cũng nghĩa là từ một cái nền ảnh gốc và chúng ta được quyền thay đổi những cái thứ khiến cho cái sản phẩm chúng ta nhìn có cảm giác khác đi một chút xíu để tạo ra một sự mới, gọi là sáng tạo trong thiết kế trong khuôn khổ. Các bạn sẽ ấn vào Ctrl trừ cho tôi. Lúc này trên phiên bản của Inus của chúng ta nó có một cái tổ phím rất hay, đó là chúng ta ấn vào Ctrl Shift H. Là full màn hình là màu trắng, Ctrl Shift H lại trở về Ctrl Shift H, được chưa? Với phiên diện như này thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi đã có được một cái background và nó khá là gần với có thể là phong bì thư, cũng có thể là nó sẽ là card visit, cũng có thể là một cái voucher đó, ví dụ như thế. Vậy bây giờ tôi thay đổi bằng cách nào nữa thì tôi sẽ quét qua cả hai, tôi quét qua tất cả những đối tượng đang có trên màn hình, nhìn thấy chưa? Quét qua. Thằng Inus này nó có một cái đặc biệt là các bạn nhớ một điều rằng bạn chỉ cần quét qua một tí như này thôi là chọn nó, một tí cũng là chọn. Còn các bạn sẽ quét vào đây thì chỉ chọn một thằng dưới thôi, quét vào đây là chọn hết, nhìn nhá. Vậy bạn muốn copy tất cả những đối tượng này sang bên đây phải thì có được không? Thì chúng ta mới dùng cái lệnh đó là gì? Không phải là Ctrl C, Ctrl F nữa mà chúng ta giữ phím Alt trên bàn phím Alt. Và chúng ta sẽ nhìn thấy cái con chuột của chúng ta biến thành 2 này, các bạn nhìn giữ chặt Alt, nhìn chưa? Và chúng ta đẩy sang phải. Tất nhiên trong quy trình khi đẩy sang phải thì bạn nên giữ Shift cho tôi để nó thẳng hàng cho nó chuẩn hơn, thì bạn có được tiêu chí số 2 giống hệt như tiêu chí số 1. Giống như mình copy một cái card visit, bên này là Nguyễn Thị A, bên này là tên là Nguyễn Thị B, bởi vì người ta cùng công ty nhưng tên khác. Đó, ví dụ như thế. Và lúc này như tôi đã nói cho các bạn biết là tạo ra một sự sáng tạo trong thiết kế thì bỗng nhiên tôi sẽ có một cái giá trị là tôi tạo ra ngắn dài cao thấp, nhịp điệu, thì vô tình nhịp điệu trong thiết kế nó sẽ được lồng ghép vào trong bài ghép này để làm sao để cho những cái bạn mới học hay là những cái bạn theo kiểu không phải là dân về chuyên ngành về đồ họa, chúng ta bắt đầu ngấm dần về tư duy thiết kế đồ họa bằng cách nào. Thì các bạn nhìn này, tôi giữ phím cách trên bàn phím, bàn cách là gì? Dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới, dịch chuyển. Tiếp theo tôi thay đổi kích thước của đối tượng bằng cách nào? Tôi sẽ tích vào đây, đây là giá trị tôi kéo đến đây để các bạn thấy nó ngắn lại không? Tôi tiếp vào, tôi cầm đây, tôi kéo như này, nó ngắn lại không? Vậy thì ngay tức các bạn sẽ tạo ra một cái nhịp điệu trái phải trên dưới. Và các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó có sự khác biệt khác nhau. Nhìn thấy chưa? Cũng là một cách. Được không? Rồi, vậy thì chúng ta luôn luôn là khi làm ra một sản phẩm dựa trên nền tảng đó, chúng ta có thể cách điệu bằng đường nét để làm cho sản phẩm chúng ta mới được hơn không? Có đẹp hơn không? Thì vấn đề là chúng ta phải làm.
Bởi vì không làm, không tư duy về cái cách đấy được thì chúng ta luôn luôn rơi vào trường hợp là lười và hay bị chủ quan. Các bạn lưu ý việc đấy cho tôi. Là tiếp tục, tôi sẽ quét qua đây và tôi lại dùng cái phương pháp là giữ phím Alt trên bàn phím, lại giữ Shift kéo xuống dưới. Thế là tôi lại có cái thứ hai. Với cách có thứ hai, tôi bắt đầu tôi thay đổi bằng cách tôi phóng to lên một tí nữa, và phóng to như này, tôi giữ phím cách tôi dịch chuyển sang phải sang trái chính xác. Lúc này cái hình này tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới thành một cái nét thôi. Và cái nét này thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ đẩy vào trong như thế này, tôi có một cái nét dài. Sau đó thì tiếp theo tôi lại chờ cầm điểm này, tôi lại kéo tiếp theo một cái lệnh nữa xuống dưới đây như này. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ ra góc biểu tượng điểm dĩ, tôi sẽ cầm đối tượng đó và tôi sẽ đẩy vào đây. Và các bạn nhìn thấy là cũng là một tiêu chí như vừa rồi, nhưng mà cái thiết kế của chúng ta nó có sự khác biệt. Từ một cái này đến một cái này đến một cái này cũng là một sự thay đổi về kích thước của từng đối tượng nhỏ thôi, thì chúng ta đã tạo ra một cái mới, và cái mới đấy nó sẽ có tính đẹp hơn hay là xấu hơn, có tính về làm thanh hơn hay là làm phức tạp lên. Đấy là vấn đề là chúng ta phải tư duy. Bởi vì trong thiết kế người ta có gì ngắn dài, đây ngắn dài đây, nhịp điệu. Và chúng ta có nét màng, nét của chúng ta đâu? Đây là nét. Còn đâu là mảng? Đây là mảng đây. Các bạn nhìn không? Vậy thì khi những bạn nào học mỹ thuật thì các bạn cũng sẽ biết rằng là nét mảng là cực kỳ quan trọng, có nhịp điệu là cực kỳ quan trọng, có sắc độ đậm trung gian sáng là cực kỳ quan trọng, có tỷ lệ to vừa và bé là cực kỳ quan trọng. Các bạn hiểu cái này chưa? Và chúng ta sẽ ngấm dần giá trị này qua những bài học của tôi để tôi hướng dẫn cho các bạn. Và tất nhiên mỗi một màu sẽ tượng trưng cho một ngành nghề, mỗi một màu sẽ tượng trưng cho thương hiệu của người ta, từ độ tuổi đến cái ngành nghề bạn mong muốn. Ok, vậy chúng ta có thể thay đổi màu chứ, đúng không ạ? Ví dụ có những người thì người ta chọn màu như ấy, chúng ta sẽ chọn màu nó sáng hơn, chúng ta sẽ chọn màu sáng hơn đây, chúng ta sẽ chọn màu sáng hơn đây, và chúng ta sẽ chọn màu sáng hơn đây. Nhìn thấy chưa? Chúng ta đã có tông xanh. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào đây và tôi sẽ có một cái tông màu tím, sau đó thì tôi sẽ chọn một cái màu tím nhạt hơn, mà có khi tôi sẽ để cái màu này và tôi chỉnh màu lại. Ví dụ tôi chỉnh vào đây lấy màu đây. Và tiếp theo hai cái màu này được không ạ? Tôi cũng chọn vào. Trong quá trình khi chọn màu và bạn muốn chọn chính xác cái màu như này xuống đây thì bạn chỉ việc làm sao? Một là bạn tích vào đây và xem cái mã thông số của màu, được chưa? Ctrl C. Sau đó bạn sẽ chọn vào đối tượng dưới, tích vào ô màu, paste luôn, copy cái mã màu, Ctrl V vào đây, vừa rồi từ màu vàng sang bên này. Cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây và tôi lại tích đúp vào và tôi lại thay đổi mã màu thì là xong. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và những ngày chúng ta đã nhìn thấy sự vui vẻ trong thiết kế màu sắc. Vậy thì màu sắc tạo ra sự vui vẻ, màu sắc tạo ra sự vui nhộn, màu sắc tạo ra sự gì đầm thắm, màu sắc tạo ra sự trầm lại. Thì mỗi một cái màu đó thì các bạn sẽ tượng trưng cho một ngành nghề, một chủ đề mà bạn thiết kế trong về đồ họa của tôi, được chưa? Rồi, vậy thì cái công cụ phím V của chúng ta nó có tính năng như vậy. Và tất nhiên tôi có rất nhiều bài 1, và tất nhiên trong cái bài 1 đó thì các bạn sẽ xem là mỗi một cái nó đều có giá trị cho các bạn. Bạn học đi học lại nhiều lần nó sẽ cực kỳ nhớ cho các bạn. Có thể hôm nay tôi sẽ làm như này, ngày mai tôi sẽ làm như khác, được không ạ? Ok. Và cũng thiết kế như vậy thì chúng ta sẽ có cách thứ hai để mà các bạn làm cho nó. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái công cụ rất hay, đó là công cụ về phím A. Các bạn nhìn thấy không ạ? Công cụ phím A là một trong những công cụ có tính năng nhá, điều chỉnh điểm của một đối tượng. Vậy thì một đối tượng sinh ra nó sẽ ít nhất là có 3 điểm. Và thứ hai nó sẽ có nhiều điểm hơn nữa, nhưng ít nhất nó sẽ là 3 điểm. Các bạn lưu ý cho tôi. Vậy thì để muốn làm được điều đó thì bây giờ chúng ta hiểu bản chất như sau. Tôi lại mượn một công cụ hình chữ nhật và tôi vẽ ra. Sau khi vẽ ra xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái công cụ phím A của chúng ta nó đầy là trắng đấy. Các bạn tích vào nó. Và chúng ta muốn dịch chuyển được điều chỉnh cái điểm của đối tượng thì các bạn sẽ nhìn thấy đây nó có 4 điểm này. Nhìn chưa? 4 điểm của chúng ta. Chúng ta muốn dịch chuyển một điểm để biến đổi hình dạng này đi để làm sao thiết kế cho cái bố cục của chúng ta thì chúng ta quét qua một điểm, chúng ta kéo đấy. Được chưa? Chúng ta muốn dịch chuyển 2 điểm thì chúng ta quét qua cả 2 điểm, chúng ta dịch chuyển như này thì nó thành hình hành. Chúng ta muốn dịch chuyển 3 điểm thì chúng ta quét qua đây, chúng ta giữ shift, chúng ta quét qua đây và giữ shift quét qua đây là bạn sẽ chọn được 3 điểm. Đó, nó rất là đơn giản thôi. Và tất nhiên đối với một cái hình vuông mà khi vẽ ra thì nó đầy đủ cái tính chất cho các bạn. Đó là gì? Bạn sẽ ra góc như này. Đối với một công cụ hình chữ nhật khi vẽ ra nó đều có thuộc tính các điểm chốt hình tròn bên trong. Đây là các điểm chốt để các bạn có thể làm cho một cái hình chữ nhật của bạn mềm mại hơn và vuông góc hơn. Thì bằng cách nào?
thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi và kéo như này. Đấy, thấy chưa? Và chúng ta có thể cầm lại kéo như này. Đấy, kéo vào và kéo ra rất là thoải mái. Tiếp theo cái kéo vào và kéo ra thoải mái như thế thì bây giờ tôi muốn điều chỉnh một góc thì có được không? Thì các bạn nhìn này, sau khi tôi chọn ở đây là cả 4 thì tôi sẽ làm sao cầm cái điểm này, tôi giữ này chưa? Nhìn chưa? Đấy nhá. Các bạn thấy có thể cầm điểm này các bạn kéo vào, kéo ra, đây là hình tròn của tôi. Sau đó thì các bạn có thể chọn ở phím Mai, bạn có thể làm sao chọn vào vị trí này, kéo ra, kéo vào, đúng chưa? Đấy, kéo ra kéo vào được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tích vào một cái thôi, tích vào một cái. Bạn muốn điều chỉnh một góc của một đối tượng thì bạn sẽ tích một cái vào đây thêm nữa cho tôi, và tôi kéo đây thì nó chỉ ảnh hưởng một góc thôi. Các bạn nhìn chưa? Kéo được một góc. Rồi, cũng tương tự như vậy với một cái hình chữ nhật thì người ta có những tiêu chí như thế nào nữa là các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Bạn vẽ một cái hình. Sau khi vẽ hình xong bạn trở về phím A cho tôi thì bạn sẽ nhìn này, tôi tích vào đây. Giữ phím An. Giữ phím An thì bạn tích một lần vào điểm chốt đấy thì nó sẽ thay đổi đầu điểm chốt của chúng ta là dạng gì. Ví dụ, điểm chốt này của chúng ta là kéo vào đây. Nhìn không? Thì ngay lập tức nó là hình tròn vo góc như này. Nhưng chúng ta giữ phím An và chúng ta tích vào đây thì nó lại trở thành hình nõm vào. Và giữ phím An tích thêm lần nữa thì nó sẽ làm sao? Vình vát, và tích thêm lần nữa thì lại là hình tròn. Được chưa? Và nhớ một điều rằng là khi dùng phím A chúng ta quét qua một điểm thì chúng ta sẽ trở về định dạng. Quét qua một điểm. Quét qua một điểm ở phần bên trái lại kéo vào đây. Các bạn nhìn chưa? Rồi là giá trị thay đổi về hình dạng đối tượng của chúng ta bằng phím A. Rồi, phím A của chúng ta nó có tính năng là như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là có thể làm sao? Chúng ta có thể chọn một điểm, chúng ta quét qua một điểm và dịch chuyển. Rồi cũng tương tự như vậy, phím A của chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta có thể quét qua 2 điểm để dịch chuyển được 2 điểm. Và tiếp theo, cái phím A của chúng ta quét qua 2 điểm rồi chúng ta có thể làm sao? Dịch chuyển. Nhưng trong quá trình khi dịch chuyển, chúng ta vẫn có thể quét qua một điểm và lại tạo sự vo góc đối tượng được. Nhìn nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Và quét qua bên này thì lại vo góc như này để tạo ra một sự mềm mại cho cái hình ảnh mà mình mong muốn thiết kế đang trong giá trị về đồ họa như thế này. Đó, thì các bạn có nhìn thấy cái công cụ phím A của chúng ta nó có tính năng là điều chỉnh và dịch chuyển cái điểm của chúng ta một cách rất là thoải mái không ạ? Ok, và lúc này thì bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn một tiêu chí liên quan đến việc ứng dụng thiết kế đồ họa trong cái vấn đề về thiết kế công cụ phím A, để cho các bạn biết là sau cái bài 1 của chúng ta đã được học về đổ màu thì chúng ta học thêm một cái phần nữa để chúng ta hiểu nhá. Nào các bạn nhìn vào đây, đó là cách cho lên trên và xuống dưới đối tượng. Tôi có một đối tượng số 1 là màu vàng, tôi có một cái đối tượng màu thứ hai là màu xanh. Và tiếp theo tôi sẽ có một cái đối tượng màu nữa thì tôi sẽ chọn là màu tím hoặc là màu vàng hoặc là màu gì đó tùy các bạn, được chưa? Lúc này thì sau khi tôi đã có 3 đối tượng xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ xóa toàn bộ tất cả đi để cho nó không ảnh hưởng đến thiết kế của các bạn, và cũng giống như là cái lệnh mà các bạn đang được học. Thế ạ. Để muốn cho lên trên xuống dưới một đối tượng trong cái vấn đề về Illustrator, các bạn hãy tích vào nó. Chúng ta dùng một cái tổ hợp phím là cho lên trên và xuống dưới một đối tượng bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Nha, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái nhé, các bạn nhớ nhá. Nào các bạn nhìn đây, chọn đối tượng ấn vào Ctrl ngoặc vuông là ngoặc gì? Là ngoặc này. Đó, ngoặc bên tay trái đây và ngoặc bên tay phải đây ở trên bàn phím của các bạn nhá. Rồi bây giờ chúng ta làm thôi. Chọn đối tượng ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một đối tượng. Xuống dưới màu xanh chưa? Bây giờ tôi ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái tiếp theo thì các bạn sẽ thấy là xuống dưới màu cam. Và đây là xuống dưới theo từng đối tượng. Nếu chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay phải thì lên trên từng đối tượng như thế này. Đấy, xuống dưới, lên trên. Và người ta cũng có một cái tổ phím rất quan trọng nữa là bạn sẽ chọn vào đối tượng đó và cho xuống dưới tất cả. Cho xuống dưới tất cả có nghĩa là xuống dưới cả hai thằng này thì người ta dùng lệnh là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả các đối tượng. Và Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả các đối tượng. Đấy là chúng ta đã hiểu được bản chất của thiết kế về những cái lệnh cực kỳ quan trọng trong cái vấn đề bài hôm nay rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi ứng dụng nhanh để cho cái vấn đề về thiết kế của chúng ta là sao. Thì các bạn nhớ là để muốn thiết kế thì việc đầu tiên các bạn phải chuẩn bị cho tôi một cái tư liệu. Cái tư liệu đấy thì nó sẽ phải nằm trong giá trị mà các bạn chuẩn bị
Và cái chuẩn bị này nó giống như là khách hàng người ta cung cấp cho mình. Ví dụ khi thiết kế về một sản phẩm, ví dụ chúng ta có thể thiết kế áo vest nam, thì ở đây nó sẽ có một người mẫu. Các bạn nhìn người mẫu chưa? Thứ hai là các bạn sẽ chuẩn bị cho tôi cái background, có thể chất vải, có thể là một cái background như con đá. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị một cái nội dung của thiết kế của chúng ta, hiểu chưa? Rồi tiếp theo, sau khi thiết kế xong thì các bạn phải chuẩn bị cho tôi một cái phông chữ, được chưa? Đấy, chúng ta và nhớ một điều rằng khi chuẩn bị về một chủ đề như này, kỹ như này, thì lần sau khi thiết kế và chủ đề tương tự, bạn chỉ có thể tận dụng được nhiều thứ. Ví dụ form bố cục, thứ hai con chữ. Đó, thì các bạn có thấy quan trọng không? Rồi, và sau khi mà đã chuẩn bị được tất cả như này thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn về thiết kế nhá. Tôi sẽ ấn vào nhìn này. Để muốn tìm được cái tư liệu ảnh này ở đâu thì chúng ta sẽ bật Photoshop lên. Bắt đầu chúng ta làm, chúng ta quét qua cả ba và xóa đi bằng đen nét và thu nhỏ màn hình. Trong quá trình khi mà chúng ta thu nhỏ màn hình mà chúng ta không nhìn thấy cái gì cả, bởi vì nó là màu trắng, bởi vì chúng ta đã dùng cái tổ phím là Ctrl Shift H rồi, thì bạn giờ ấn vào Ctrl Shift H nó quay trở về, được chưa? Rồi tiếp theo nhá, bây giờ thì chúng ta sẽ làm thiết kế này. Bước số 1, thiết kế thì tôi sẽ chọn vào thiết kế có thể là voucher hoặc là thiết kế banner, thì tôi sẽ chọn là kích thước nằm ngang. Sau khi thiết kế nằm ngang như này thì các bạn sẽ thu nhỏ xuống cho tôi, và lúc này chúng ta đã có một cái tỷ lệ. Sau khi đã có tỷ lệ xong thì các bạn sẽ phóng to cho tôi và bắt đầu thực hiện thao tác là chọn màu. Chọn màu các bạn có thể chọn theo thương hiệu, nên là các bạn có thể chọn cho tôi một cái xanh đậm hoặc là một màu tím như thế này, được chưa? Đấy, chọn màu xong, đã xong. Bước số 2 là tôi sẽ copy để tạo ra form dáng. Nhưng trước khi copy tạo ra form dáng thì các bạn để ý cho tôi. Đó là gì? Chúng ta sẽ học về cái cách để đưa cái hình ảnh. Bởi vì nguyên tắc trong bố cục của một cái thiết kế đồ họa nó gồm có bao nhiêu phần. Phần thứ nhất là background, tôi không nói rồi. Đây là màu bền. Phần thứ hai là ảnh của người mẫu, là cái ảnh đại diện cho việc quảng cáo thương hiệu mình mong muốn. Thứ ba là logo. Thứ tư là nội dung của thiết kế của chúng ta. Nó có 4 loại cơ bản đầu tiên mà các bạn. Và cái nhiệm vụ của người thiết kế là phải sắp xếp làm sao trông nó chuyên nghiệp nhất, sắp xếp làm sao để cho nó nhìn rõ nhất trong thiết kế đồ họa của chúng ta. Thì làm một cái nào thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Đó là gì? Để muốn đưa một đối tượng ảnh. Đấy nhá. Và trong thiết kế đồ họa của chúng ta thì chúng ta làm một cách nào? Bước 1, bạn sẽ chọn vào biểu tượng file, rồi bạn chọn vào công cụ là Ctrl Shift P. Ctrl Shift P là cái giá trị các bạn đưa ảnh vào. Thì sau khi ấn Ctrl Shift P nó sẽ đưa các bạn đến nơi mà các bạn mong muốn. Nó sẽ ra một cửa sổ và chúng ta tìm thôi. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Chúng ta kéo chuột xuống phần phía dưới, chúng ta có tư liệu đồ họa và chúng ta cũng có thể là tư liệu bằng áo vest nam. Lúc này tôi sẽ chọn cái người mẫu đầu tiên, cũng có thể là đây. Tôi sẽ chọn người mẫu này. Hoặc tôi có thể chọn người mẫu này tùy theo tính chất mà bạn mong muốn. Bạn thích cái nào thì bạn chọn cái đó, được không ạ? Nào, lúc này tôi sẽ tích vào đây, tôi chọn người mẫu đầu tiên là cái này. Và trong quá trình khi là chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ được bám theo cái con chuột. Thì các bạn có thể chọn vào cái điểm đầu của thiết kế và chúng ta kéo ra. Và sau khi kéo ra thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã được một giá trị. Nhìn thấy không ạ? Rồi, sau khi đã có giá trị xong thì bây giờ các bạn tiếp tục đến phần thứ hai. Cách người bên trái được rồi. Bây giờ làm thế nào để tôi sẽ đưa nó vào trong một cái khung. Và cái nguyên tắc của thiết kế đồ họa của chúng ta là thiết kế trong khung. Thì tôi dạy cho bạn một tiêu chí như sau, là các bạn nhìn vào đây cho tôi. Đó là gì? Tôi sẽ tích vào đối tượng. Nhìn thấy chưa? Và sau khi đó tích đối tượng xong thì tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl S. Ctrl C là copy và Ctrl F là lên trên đối tượng gốc, nên là tôi sẽ thay đổi cái đối tượng này vào trong. Đến đây. Và sau khi tôi chọn xong đây xong thì tôi sẽ đổ một cái màu và tôi cho lên trên tất cả, được không? Cho lên trên tất cả bằng lệnh là Ctrl Shift hoặc vuông bên tay phải. Đấy, giống như vừa rồi tôi vừa dạy cho các bạn thì cái lệnh nó quan trọng nên là bạn phải nhớ. Phần thứ hai nữa là sau khi tôi chọn xong thì các bạn có nhìn thấy cái opacity của chúng ta không ạ? Chúng ta có thể đánh 50 để nhìn xem là cái hình của chúng ta ở phía dưới nó sẽ ra sao, để bắt đầu tôi thay đổi cái khung hình của chúng ta nó phù hợp theo cái hình người mẫu của chúng ta.
Bằng cách như sau, các bạn nhìn thấy đối tượng của chúng ta là màu vàng, cam và opacity đang là 50. Chúng ta có thể trở về phím A để làm gì ạ? Chúng ta sẽ tích vào một điểm và chúng ta dịch chuyển vào trong. Và chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn đối tượng này, chúng ta sẽ dịch chuyển ra ngoài để có thể tạo ra sự vắt chéo như thế này. Vắt chéo đủ độ, được chưa? Sau khi đã có vắt chéo xong thì các bạn sẽ nhớ là cái nguyên tắc nhá, nguyên tắc này, tôi đã nói cho các bạn này, nguyên tắc này. Để muốn copy một cái màu nào đó từ trong input, người ta cũng có thể có những trường hợp là một là mã màu, hai là trường hợp là các bạn có thể, ví dụ tôi vẽ ra một cái biểu tượng màu này, tôi muốn copy cái từ màu tím này sang thì tôi làm bằng cách nào? Thì tôi chỉ cần chọn đối tượng, cái màu cần có. Bước số 2 là bạn ấn vào công cụ là cái công cụ y ngắn, là ấn vào y ngắn cho tôi và chỉ thẳng sang màu cần copy, là tự khắc con màu này sẽ lấy được. Được chưa? Tại sao tôi lại dạy điều này? Bởi vì tí nữa tôi sẽ dạy cho các bạn về copy màu nhá. Rồi, copy màu sơ bộ chúng ta đã đi qua. Rồi, bây giờ thì đến phần quan trọng này. Nguyên tắc của thiết kế đồ họa là gì? Ở đây nó có tiêu chí. Tiêu chí là gì? Để muốn cho ảnh vào một cái khung. Bởi vì giá trị đầu tiên các bạn được học tôi đó là giá trị về bố cục. Để cho ảnh chui vào trong một cái khung, hay là bố cục đối tượng trong khung, hay là bố cục ảnh của chúng ta trong một thiết kế có một cái khung để phù hợp với thương hiệu của chúng ta. Như này. Vậy thì tôi sẽ chọn đối tượng số 1. Cái nguyên tắc ảnh muốn nằm trong khung thì ảnh phải nằm dưới. Ví dụ trường hợp nó nằm trên như này, thì bây giờ bạn muốn cho chúng nằm dưới bằng cách nào? Thì tôi ấn vào Ctrl ngoặc vuông tay trái, bởi vì nó xuống dưới từng lớp. Dưới rồi. Bước 2, bạn chọn vào đối tượng. Đầu tiên chọn đối tượng ảnh, giữ Shift, chọn vào đối tượng khung. Các bạn nhìn thấy chưa? Tôi chọn được cả hai rồi. Và sau khi chọn được cả hai xong thì bạn sẽ chuột phải chọn cho tôi đó là Make Clipping Mask. Thì ngay lập tức cái ảnh sẽ được chui vào trong cái khung. Và chui vào trong cái khung, bỗng nhiên cái đối tượng khung của chúng ta bị mất màu và cũng mất viền luôn. Nhìn thấy chưa? Và nó cho được cái ảnh chui vào khung nên nó sẽ bị vắt chéo chỗ này này. Nhìn thấy chưa? Đã vào khung. Vậy làm thế nào để cho cái ảnh của chúng ta có được cái khung, có được cái hình đó? Thì tôi khuyên các bạn tiêu chí như sau là bạn hãy chọn chính vào cái khung đó và dùng phím y ngắn chỉ thẳng vào vị trí background của cái ảnh để lấy được cái màu từ cái ảnh này ra đến chỗ này, lấp vào chỗ này. Các bạn nhìn chưa? Chỉ vào đây. Đó, đây là cách. Đây là một cách. Các bạn để ý cho tôi, đây là một cách nhé. Và sau khi tôi đã tạo xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của tôi đã có được tiêu chí nền như thế này. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa của các bạn là gì? Cũng có thể là tiêu chí đấy thì các bạn có thể tích vào đối tượng. Bạn có thể chọn vào phím y ngắn chỉ vào đây là một cái màu đen xì để nó tạo ra vắt chéo như này. Nhìn thấy không ạ? Đây là một cái background. Đấy. Công cụ y là chỉ vào đâu màu sẽ được như vậy. Và thường tôi hay chọn màu y hay chỉ vào background hay chỉ vào đối tượng trên cái sản phẩm của chúng ta, thì như vậy cái màu của chúng ta sẽ không nạc tông được. Được chưa? Phần thứ hai, chúng ta xuất hiện một cái giá trị nền tảng như sau là các bạn nhìn thấy chỗ cánh tay nó hơi bị dấp dính không ạ? Chúng ta có thể quay trở về phím A để điều chỉnh cái khung của chúng ta. Đây khung chúng ta đây. Tôi tích vào đây một điểm, nhìn chưa? Nhìn thấy khung của chúng ta chưa? Đây. Với cái này nếu bạn chọn phím A, bạn tích vào đây một điểm cho tôi. Bạn sẽ cầm cái điểm này, bạn dịch chuyển vào bên trong để nó ăn vào một tí. Chứ không đấy như là nó bị dấp dính này, nó có cái khe nhỏ nhỏ xíu này, nó rất là khó chịu này, các bạn nhìn chưa? Nhìn chưa? Đó, nên chính vậy tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ cầm, tôi kéo vào đây để cho nó thi vào trong một tí nữa thì cái cánh tay của chúng ta nó hợp lý như này. Rồi, sau khi đã làm xong, chúng ta đã có được một tiêu chí. Cái tiêu chí này sau khi đã làm xong thì bạn cũng có một cái nền tảng số 2 cho các bạn, đó là gì? Bạn vẽ ra một cái khung thứ hai. Và cái khung thứ hai của các bạn thì các bạn có thể làm sao ạ? Bạn nhìn thấy nhá, cái ảnh mà chúng ta cho chui vào rồi. Có rất nhiều bạn học viên bảo là thầy ơi, nhưng mà em cho cái ảnh chui vào rồi đây, cho ảnh chui vào. Thì bây giờ có thể làm cái ảnh nó chui ra ngoài được không? Cho cái ảnh ra ngoài, cho ảnh vào trong thì là lệnh như thế rồi, để cho ra ngoài. Để muốn cho ra ngoài thì người ta làm bằng cách nào? Tôi copy được một cái khung ảnh đây cho các bạn bằng cách là tôi tích vào đối tượng, giữ phím An trên bàn phím và kéo nó ra. Và sau khi copy xong thì bây giờ làm nào để cho ra, thì bây giờ các bạn chỉ cần làm nhiệm vụ cho tôi là chuột phải chọn vào biểu tượng. Ở đây nó có Ready Clipping Mask cho các bạn, đây là cách cho đối tượng ảnh ra ngoài. Hay tương ứng với lệnh là Object, các bạn sẽ chọn vào biểu tượng Clipping Mask và chọn vào Ctrl Alt 7.
Nhiều lúc mà khi mà chúng ta ấn vào Ctrl F7 trên bàn phím chúng ta không nhận thì tóm lại chúng ta sẽ đi theo đường dẫn như thế này, nó sẽ cực kỳ chính xác. Hay các bạn có thể chuột phải vào biểu tượng chọn vào đây cũng là chính xác luôn. Đó, bây giờ tôi làm cho bạn xem nhé. Và khi tôi tích ra một cái như này thì lúc này đối tượng của chúng ta ảnh ra ngoài và đây là cái khung của chúng ta. Với cái khung này các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ đẩy lên phía trên, tôi đẩy lên phía trên. Được chưa? Và tất nhiên là nó có bắt điểm nên là tôi đẩy rất là dễ dàng về cái việc mà bắt điểm như này. Và sau khi đẩy xong thì đối tượng tôi đang ở phía trên, bây giờ tôi muốn làm ra một cái sự nhấn nhá cho thiết kế của tôi thì tôi làm một cách nào? Thì các bạn nhớ một điều rằng cái hình này tôi vừa đang làm ở phía trên rồi, làm nào để cho xuống dưới? Thì vừa dạy cho các bạn đó là tiêu chí là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một đối tượng. Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một đối tượng. Là cứ như thế chúng ta làm thôi. Chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và lúc này cái màu sắc đối tượng của chúng ta đang bị thay đổi thì tôi có thể dùng phím Y ngắn và tôi lấy được cái màu trên da thịt của người để làm sao được lấy được tông màu theo cùng tông. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được cái màu thiết kế của tôi. Và lúc này tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi đẩy vào trong. Được không ạ? Đấy, nó có một cái khe trắng như này. Trình bày đơn giản là người ta như này, hay áo vest người ta trình bày như này. Đó. Thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi sẽ trình bày theo cái cách như thế này. Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta cũng có những cái lệnh như sau nữa là chúng ta có thể giữ phím Alt, chúng ta copy là như này. Với copy này bạn có thể thu nhỏ xuống để các bạn làm gì? Bạn có thể đặt như này được mà, để tạo ra cái tính chất của thiết kế của chúng ta có thể là như này. Đó, tạo ra một cái nét viền hay là tạo ra một cái như này, tạo ra một cái như này, đấy là nó có tùy theo tính chất mà các bạn mong muốn, có thể là như này. Đó. Tạo ra một cái nét nó có sự khác biệt, nó không trơn tru nữa mà tự nhiên nó có góc cạnh hơn để tạo ra tính chất của người đàn ông. Đấy là một trong những cách, được chưa? Rồi tiếp theo là bạn sẽ tích vào đây, bạn sẽ dùng phím Y ngắn, bạn chỉ vào đây để lấy màu background, đây là màu background. Đấy, nó sẽ như này. Hoặc các bạn có thể lấy trầm hơn tùy theo tính chất nhá. Ví dụ xanh đậm. Hoặc có thể là màu khác. Đấy là tùy theo tính chất của các bạn, được chưa? Rồi tiếp theo. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ liên quan đến về bố cục thứ hai, tôi sẽ chọn vào một cái hình chữ nhật và tôi vẽ vào đây. Trong hình chữ nhật này thì các bạn có thể chọn luôn cho tôi một cái màu để nó phù hợp. Tôi chọn vào phím Y ngắn và tôi chọn vào đây là lấy cái màu khung. Sau khi tôi lấy cái màu khung xong thì tôi sẽ đặt nó vị trí ở xa như này. Bắt đầu tôi thực hiện thao tác như sau. Tôi chọn vào phím A. Như vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn biết là phím A nó có tính năng điều chỉnh điểm. Tôi chọn tích ở đây một điểm, tôi giữ shift tôi tích vào đây một điểm. Có nghĩa tôi chọn được 2 điểm. Giữ shift là chọn thêm. Và giữ tích thêm một lần nữa thì lại là loại trừ. Các bạn nhớ nhé. Tôi cầm 2 điểm, nhìn thấy dịch chuyển chưa? Sang phải sang trái. Và lúc này sau khi tôi dịch chuyển sang phải sang trái xong thì bắt đầu tôi sẽ đi đến một cái tiêu chí này, tôi sẽ đặt vào này. Và các bạn sẽ nhìn thấy là khi làm ra một biểu tượng khung cho ảnh chui vào khung thì các tỷ lệ của khung đấy tốt nhất là nên song song với nhau. Nhìn thấy song song chưa? Song song với nhau là tốt nhất. Và song song như này thì các bạn sẽ chọn vào phương án là bạn có thể đẩy vào trái hay đẩy vào phải hoặc là đẩy lên trên hay xuống dưới. Thì các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ đặt vào đây. Các bạn có thể dịch chuyển sang phải như thế này. Đây là một cách. Với cái cách này bạn có thể đẩy cho nó khung nó có thể bé lại. Nhìn chưa? Bé lại như này. Hay là có thể là to lên. Và đã đặt to lên thì tôi sẽ đẩy sát vào đây để lấy như này. Và tất nhiên cái hình này các bạn sẽ phải làm sao? Bạn sẽ phải thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ lại xong thì đấy, bạn nhìn thấy tôi lại giữ phím Alt, tôi lại copy sang bên này. Sau khi sang bên này xong thì tôi lại thu nhỏ lại một lần nữa, tôi sẽ đặt vào đây. Được chưa? Các bạn có rất nhiều tiêu chí để mà chúng ta làm việc thiết kế. Đây là tiêu chí của thiết kế của chúng ta, đây là tiêu chí thiết kế của chúng ta, nó có rất nhiều những cái dạng như thế này. Đấy nhá. Và tất nhiên là cái phần này thì các bạn dùng phím Y ngắn và bạn lại chọn cho tôi những cái màu sắc nó phù hợp. Ví dụ đây là hình của chúng ta. Đây là hình của chúng ta có thể cho nó cái này nó ngắn lên đây được không? Thì các bạn nhìn này. Một đối tượng sau khi cho vào khung xong vẫn được quyền điều chỉnh tiếp bằng cách là bạn chọn ở phím A, bạn tích vào cái điểm bên tay trái. Giữ shift chọn vào điểm bên tay phải ở dưới, trên và dưới và bạn cầm bạn kéo đây để làm sao nó nuôi vào trong. Nhìn chưa, nuôi vào trong đến đây chẳng hạn. Đây là cái khung hình thôi, tôi chỉ cần bé này thôi. Và sau khi làm xong thì tôi lại đẩy cái đối tượng này tôi ra ngoài này. Và cũng tương tự như vậy tôi lại cầm đối tượng này làm sao tôi sẽ đẩy nuôi vào trong như này, được chưa?
Đấy, thấy chưa? Để vào trong như này nó sẽ tạo ra cái khe. Nhưng cái khe này cũng như cái này thừa, tôi lại chọn phím me, tôi lại tích vào đây. Giai đoạn 1 là giai đoạn mà chúng ta làm cái này nó sẽ đối với những cái bạn mà đã học lâu rồi thì nó sao lâu thế? Đúng rồi, nhưng mà đây là người mới học, chúng ta cứ đi từng bước một. Chúng ta cứ đi từ từ đấy, chúng ta sẽ nuôi vào đây. Ok, chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta sẽ nuôi vào đây. Đấy, các bạn thấy không? Tỷ lệ khung hình nó đã đẹp rồi. Bây giờ việc của chúng ta đó là gì? Chúng ta sẽ đặt ở vị trí này hay là vị trí này. Tất nhiên cái này để muốn làm được thì chúng ta cũng phải thử cái giá trị của chúng ta đặt vào đây. Với cái hình này thì các bạn sẽ chọn một công cụ phím ma cho tôi, là tôi chọn một điểm như này, tôi chọn một điểm như này và tôi lại đẩy ra. Và sau khi đẩy ra xong như này thì tôi sẽ chọn vào đối tượng số 2, chọn 1, chọn 2 và tôi lại chọn vào màu là Ctrl C, Ctrl F và tôi lại thu nhỏ lại một phím An là đồng dạng. Tôi lại chọn một cái màu cho các bạn, phím Y ngắn và chỉ vào đây lấy màu. Mọi người nhìn thấy chưa? Lúc này tôi đã tạo ra một phiên án nhé, nhìn thấy không? Tôi có được này, đối tượng này. Ctrl C, Ctrl F này, đổ màu trước này. Sau khi đổ màu xong thì giữ phím gì? Shift đồng dạng này, kéo vào đây này. Shift đồng dạng này này. Và cái khe thì các bạn nhớ một điều rằng là muốn cho nó hở thì buộc là phải làm sao? Chúng ta sẽ dịch chuyển này. Các bạn sẽ kéo lên trên cho tôi một tí nữa để cho nó chính xác này. Cái này kéo lên trên cho tôi một tí nữa cho nó chính xác này. Nhìn chưa? Cái khe hở chúng ta rất là bé và nó rất là kỹ cái việc thiết kế như này. Và tất nhiên sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần khoảng không còn lại chính là phần dành cho việc logo và text của chúng ta. Chúng ta sẽ đặt sau cái này. Nhưng cái hình này của chúng ta cần phải biến đổi thêm một độ nữa để cho cái ảnh vào bằng cách nào. Lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi đó là gì ạ? Chúng ta sẽ giữ phím Alt và chúng ta copy ra. Copy ra, đây là những cái giá trị tôi cái phần ảnh này không cần thiết là ấn DNT. Tôi copy ra đã. Cái ảnh này bắt đầu tôi sẽ làm thao tác như sau là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên và tôi sẽ giữ phím Shift để tôi kéo vào đây. Và sau khi Shift xong tôi sẽ dịch chuyển qua trái này nha. Và sau đó thì tôi sẽ thay đổi một cái màu, để cho bạn biết là tôi nhận biết là tôi sẽ chọn một cái màu như thế này. Tôi dịch chuyển qua trái một chút xíu nữa. Các bạn sẽ nhìn thấy cái khe dưới và khe trên của tôi nó không bằng nhau. Chúng ta có thể dùng phím E để cho nó bằng nhau bằng cách tôi tích vào điểm số 1 và tôi giữ Shift tôi chọn ở điểm số 2 và tôi dịch chuyển vào trong được không? Đấy, ví dụ thế. Tiếp theo, sau khi đã làm xong được cái việc này thì chúng ta sẽ chọn đến người mẫu số 2 này, tôi chọn là File, tôi chọn vào phần Plate. Ở trong cái phần Plate này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái giá trị là hình của chúng ta là sang trái hay sang phải. Ví dụ tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ chọn người số 2 là người như này. Và sau khi tôi đã có hình người như này thì cái nguyên tắc cái ảnh của chúng ta muốn cho về khung thì ảnh phải nằm dưới, nên tôi cho xuống bằng lệnh là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Tại sao dùng Ctrl Shift ngoặc vuông tay trái mà không phải là Ctrl ngoặc vuông tay trái? Bởi vì xuống dưới tất cả có nghĩa là xuống dưới cái khung, và xuống dưới cái khung có nghĩa là đầy đủ tính chất rồi. Tôi chọn là đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2 và tôi chọn vào Clipping Mask tương ứng với lệnh là Ctrl số 7. Thì cái hình đã vào rồi, nhưng cái hình đã vào rồi nó đẹp nhưng nó lại bị một cái giá trị là cái hình trên này của tôi nó bị che, nên là tôi phải làm sao? Tôi chọn 1, tôi chọn 2 và tôi nuôi nó xuống, nó đặt đúng vị trí. Đấy, không phải là tự nhiên. Và cái hình này nó có to quá không? Nếu to quá thì bạn có thể thu nhỏ lại để nó đặt nó đúng vị trí của các bạn. Nhìn chưa? Rất chuẩn xác luôn. Tiếp theo cái tương tự như vậy nữa thì tôi sẽ chọn vào file, tôi sẽ chọn vào công cụ Plate. Tiếp theo một lần cuối cùng thì các bạn có thể chọn vào một cái hình ảnh của chúng ta, đó là hình theo chiều chéo. Chúng ta có thể chọn vào đây và chúng ta sẽ tích vào đây. Nào, muốn ảnh chui vào khung thì ảnh phải nằm đâu ạ? Xuống dưới tất cả, Ctrl Shift hoặc vuông bên tay trái. Và trong trường hợp này nếu bạn chỉ cần trượt tay thôi là có nghĩa là bạn sẽ rơi vào trường hợp khó, bởi vì sao? Sẽ không tìm được cái ảnh của chúng ta đâu. Đây ạ, chúng ta lại phải bới này ra thì mới nhìn được, đúng không? Thì tôi nói cho các bạn biết là trong trường hợp này các bạn nhìn này. Chúng ta sẽ làm cho đối tượng là xuống dưới tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Sau đó thì bạn chọn luôn cái khung. Đấy là cách đầu tiên. Còn cách thứ hai bị trượt tay. Nhìn chưa? Thì bạn hãy nhớ cho tôi đó là gì? Trong cái input của chúng ta nó có một lệnh view. Và chúng ta chọn vào Ctrl Y dài. Ctrl Y dài là hiển thị đối tượng ở dưới dạng nét. Các bạn có thể tích vào đây cho tôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của chúng ta chính là cái này. Chọn được nó rồi. Chọn được cái hình ảnh rồi. Nhìn chưa?
Thì lúc này các bạn ấn vào Ctrl dài cho tôi. Sau đó thì giữ Shift chọn vào đối tượng này, thế là chọn được cả khung rồi. Thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng Make Clipping Mask. Thì cái ảnh của chúng ta là ảnh thứ hai là như này. Với cái ảnh số 2 như này xong thì các bạn sẽ phóng to cho tôi, để ở đây các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó đang bị thiếu chỗ này. Các bạn nhìn thấy thiếu chỗ này chưa? Thì cái ảnh mà đưa vào thì thường thường nó sẽ bị mất màu và mất viền. Nên thường thường chúng ta muốn được có cái màu giống như khung chỗ này thì chúng ta chỉ việc dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào cái vị trí màu này thôi. Nhìn nhá, nhìn này. Tôi sẽ chọn cho bạn xem này, chọn vào khung này. Dùng phím Y ngắn này chỉ thẳng vào cái vị trí màu đậm của tấm ảnh này. Thì ngay tức cái màu nó sẽ được lấp đầy như này thì cái hình của chúng ta sẽ đẹp hơn rất nhiều. Và tôi cũng nói cho các bạn biết là không phải lúc nào chúng ta cũng gọi là chọn được theo cái phương thức như này đâu ấy nhá. Các bạn hiểu cho tôi cái điều đấy. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả các đối tượng đó thì bắt đầu chúng ta sẽ đến phương án số 3 với cái này. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi cái này, tôi sẽ bỏ qua cái này nhá. Tôi bỏ qua này. Cái background trong thiết kế đồ họa nó rất quan trọng. Bây giờ chúng ta tìm một cái background nào để nó phù hợp với người đàn ông, đá, sần sùi, gai góc nhưng lại không được tranh chấp hình chính. Cái đấy là cái quan trọng. Nhớ nhá, có rất nhiều bạn ham hố background nhưng mà đưa vào một cách rất là vô thức. Có nghĩa là cứ đưa vào thôi, còn số đẹp kệ, tương phản kệ, đúng không ạ? Vậy thì nó sẽ khiến cho sản phẩm bạn nó không đẹp được, đúng không ạ? Ok, vậy thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho bạn một vài tiêu chí. Từ cái phiên bản này bạn có thể đặt vào 1, 2, giữ Shift này, chọn được hai đối tượng này, chọn 1 này, giữ Shift, chọn 2 này, chọn 2. Sau đó bạn có thể đặt từ sang trái được không, đặt sang phải được không? Ok, không được thì chúng ta quay trở lại. Nào, cái background chúng ta làm một cái nào? Chúng ta chọn là File và chúng ta chọn vào công cụ Plate. Cái phần này các bạn có thể chọn là chất liệu đá. Đây, đá của tôi đây. Và cái phần đá này các bạn có thể chọn vào cho tôi đó là xoay ngang hay là xoay dọc như này. Tôi thấy xoay dọc như này hợp lý bởi vì cái khoảng không này khá là tối, để tí nữa tôi đặt giấy, đặt ảnh và đặt logo vào đây. Tôi đặt chính xác vào đây. Sau khi làm xong tôi sẽ cầm đối tượng này tôi kéo xuống đây. Giữ Shift, nhớ trong quy trình kéo. Và sau khi kéo xong thì tôi sẽ đẩy sang trái luôn cho các bạn. Được chưa? Và theo thông lệ bình thường thì các bạn chỉ cần làm một cái thao tác là làm cho cái ảnh nó xuống dưới thì tự nhiên cái khung của chúng ta là phía trên đó, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn đối tượng, Ctrl ngoặc vuông về tay trái, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới, xuống dưới. Đấy, thì các bạn nhìn thấy chưa? Nó xuống dưới rồi, nó có background nhỉ? Là một cái chất liệu đá. Và cái chất liệu đá này bạn muốn nó có một cái màu gì đó thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phiên bản Photoshop, là những người học Photoshop nó có một lợi thế là về tính năng hòa trộn. Đây ạ. Chúng ta sẽ vẽ một cái đối tượng là đè trên cái khung hình đó và bắt đầu chúng ta cho hòa trộn màu. Mà hòa trộn màu thì ví dụ các bạn có thể chọn vào xanh dương. Đây, cho các bạn xem xanh dương. Sau đó thì tôi cho xuống dưới là cho xuống dưới một lớp, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, nhìn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy chưa? Và sau khi bên tay trái thì cái này nó chính là đè trên lớp này. Lúc này chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là để muốn thay màu đối tượng đi và hòa trộn phù hợp thì các bạn sẽ chọn vào bước đầu tiên là chọn màu. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào biểu tượng Transparency, là hai biểu tượng hình tròn đồng nhau. Thứ ba là bạn chọn thuộc tính Color cho tôi, có nghĩa là hòa trộn, thay đổi màu đối tượng nhưng giữ lại được nguyên khối của cái ảnh phía dưới. Thì các bạn nhìn đây, đấy là tông màu xanh tôi đã làm xong. Với cái tông màu xanh như này thì cái background này thì các bạn cần phải thay đổi. Các bạn có thể chọn vào cho tôi một cái khung màu có thể là xanh. Các bạn có thể chọn vào cho tôi một cái tông màu có thể là tím hay là gì ấy, xanh. Đấy, nhìn nhá, xanh này. Rồi các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi là màu xanh để cho nó tươi trẻ. Tiếp theo các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi là cái màu xanh. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và sau khi tôi chọn xong thì cái biểu tượng là hình của chúng ta nó cần phải thay đổi bằng cách như sau. Tôi chọn vào đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm và tôi sẽ lui vào trong để cho cái ảnh tôi bé lại. Bé lại để em sẽ tôi nổ cái khung xanh ra. Đấy, tôi vào đây, được chưa? Điều chỉnh tay sang trái sang phải, nút trên bàn phím của các bạn có được điều này. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái background tôi sẽ được hình thành, được chưa? Rồi, vậy thì cái tiêu chí của tôi đã được hoàn thành như này thì bây giờ trang trí bằng cách nào? Được chưa? Để muốn trang trí cho một thiết kế của chúng ta nó có rất nhiều kiểu. Ví dụ tiêu chí đây là một cái khung, nhưng cái khung này nó có bị sắc nét quá không? Nó có bị nhiều màu quá không? Hoặc là như thế nào đó thì các bạn nhìn này, nó sắc nét quá tôi có thể giảm opacity đi. Giai đoạn 1 những cái bạn mới học thì tôi khuyên các bạn hãy làm những cái thao tác như này. Background nó khá là chìm để nó nhấn mạnh. Cái đối tượng này tôi sẽ chọn là giá trị là 30%. Các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ được đặt
sâu vào trong cái khung hình của thiết kế của chúng ta. Hoặc các bạn có thể chọn cho tôi giá trị là 50% chỗ này. Sau đó thì cái này các bạn sẽ đặt cho tôi là giá trị là 70%. Nhìn chưa? Tự nhiên thiết kế của chúng ta nó có chiều sâu, là cái gì rõ trước, cái gì đến trung gian, cái gì chìm nền. Và các bạn có thể kết hợp những cái giá trị cho chúng ta, đó là gì? Chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc và chúng ta chọn là Shift X. Shift X là gì? Các bạn nhớ lại này, đảo giữa ngược nét và màu cho nhau. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái nét của tôi chưa? Cái nét này của chúng ta tôi sẽ đặt giá trị đây. Tôi sẽ đặt là 70% hoặc 80% thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nét này. Và cái nét này các bạn có thể là chọn vào phương pháp là các bạn có thể phóng to như này. Đấy nhá, các bạn nhìn thấy cái nét của tôi đây, có thể đặt như này. Và cái nét này thì các bạn có thể chọn vào giá trị là, ví dụ trong trường hợp này 30% để tôi cho nó mờ đi. Nhìn thấy chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi từ cái này tôi lại ấn vào Ctrl C và Ctrl B bò là copy xuống dưới đối tượng gốc. Tôi sẽ kéo này, tôi lại dùng Shift X đảo ngược thành nét. Và từ cái nét này của các bạn chọn một giá trị rơi tầm khoảng 50% hoặc là 30%. Nhìn thấy chưa? Với cái khung hình thiết kế của chúng ta đã rất là ổn rồi. Cũng tương tự như vậy với cái nét này của các bạn thì tính sao? Bạn có thể chọn vào đây là một điểm để cho tạo ra một sự trang trí. Thì cái trang trí của các bạn nó như thế nào đấy là việc của các bạn. Bạn nhìn này. Lúc này các bạn có thể chọn lựa một cái phương pháp. Ví dụ tôi chọn một cái hình chữ nhật. Sau khi tôi đã có hình chữ nhật xong thì tôi chọn một cái phương pháp như sau. Tôi dùng phím A. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi giữ shift tôi kéo đây. Và tất nhiên là trong quá trình khi kéo thì các bạn nhớ nhá, các bạn nhìn này, tôi sẽ đặt vào đây để cái vị trí song song với hình của chúng ta nó rất quan trọng. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi giữ vào đây một điểm, tôi kéo đây. Và chừng nào khi tôi kéo song song thì có nghĩa là đã thành công. Được chưa? Tôi dịch chuyển nó bằng chuột này. Đó. Rồi. Sau khi đã có được hình này xong thì tôi đã copy được ra cái hình tiếp theo này. Các bạn nhìn thấy cái hình của tôi đây. Bên này phức tạp rồi thì bên này chúng ta sẽ phải trang trí từ đây đến đây. Từ cái phương án này tôi sẽ copy thêm phương án số 2. Phương án số 2 chúng ta sẽ nhìn này, trước sau trên dưới. Các bạn nhìn thấy không? Hoặc là các bạn có thể đổi vị trí nào, có thể đặt xuống dưới đây được không? Nhá. Có rất nhiều cách để mà các bạn làm. Các bạn nhìn nha, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào 30%. Mình phải làm kỹ này. Cái này sẽ là 50% này. Rồi, tiếp theo nữa là các bạn sẽ nhìn thấy, vậy thì cái câu chuyện của chúng ta lại copy thêm một lần nữa vào đây, nó có 3 cái sọc. Và cái này sẽ là 80% này. Vậy thì cái điểm này của tôi thì tôi sẽ làm sao? Thu nhỏ được không ạ? Rồi cái điểm này tôi sẽ thu nhỏ được để nó tạo ra ngắn dài được không ạ? Được chưa? Đấy, các bạn có thấy không? Trong một cái thiết kế của chúng ta nó có rất nhiều tiêu chí cho việc trang trí. Và cái việc mà trang trí như này, các bạn sẽ thấy là đối tượng của chúng ta được rồi. Chúng ta có thể copy cái này xuống dưới để làm sao nhắc lại cái thiết kế của chúng ta bên tay trái. Để cho nó bớt đơn điệu. Nhìn chưa? Đó, thì đấy là một trong những tiêu chí mà để các bạn có thể làm thiết kế của chúng ta nó trái phải, tạo ra khung hình thiết kế của chúng ta ổn rồi. Các bạn có thể được quyền thay màu. Và sau đó thì các bạn có thể được quyền thay đổi bằng cách tạo ra những cái sự vo góc để cho nó điệu hơn, được không ạ? Ok. Tiếp theo, khung hình đã xong, mọi thứ đã xong thì bây giờ chúng ta sẽ liên quan đến một cái thứ nữa. Ví dụ bạn để đỏ hay là bạn để xanh, đấy là việc của các bạn, được chưa? Tiếp theo, chúng ta sẽ đưa logo vào bằng cách chúng ta chọn là file và chúng ta chọn vào phần plate. Phần này các bạn nhớ cho tôi là chọn Adam Store. Trong cái phần Adam Store này là đây là một logo không có nền. Các bạn nhìn nhá, nhưng rất là đáng tiếc lại là màu đen. Nhìn thấy màu đen chưa? Màu đen này. Và nếu cái ảnh PNG các bạn đi trên Google bạn search một cái logo là logo Adam PNG thì bạn sẽ search được cái logo này. Và cái logo này là logo không nền, và nếu nó là ảnh kích thước lớn thì các bạn nhớ một điều rằng trong Intuos có tính năng là biến ảnh trở thành vector, là trở thành những đối tượng vẽ giống như những cái miếng màu như thế này, đổ màu như bình thường. Thì các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ dạy cho bạn tiêu chí là biến ảnh trở thành vector như sau. Đây tôi để ra ngoài cho các bạn dễ nhìn nhé. Bước 1 bạn chọn vào hình. Bước 2 bạn sẽ chọn vào image tray. Nhớ lưu ý nhá. Cái này là chỉ áp dụng cho những cái ảnh mà chất lượng cao. Kích thước lớn thì nó dùng cái này rất tốt luôn. Image tray. Và image tray nó sẽ sinh ra cho các bạn hai phần. Phần thứ nhất là màu trắng, phần thứ hai là màu đen. Và nếu bạn đồng ý với cái logo này thì bạn ấn vào biểu tượng expand cho tôi là chấp nhận biến thành vector. Ấn vào đây.
Và sau khi chấp nhận xong thì đối tượng đã tồn tại dưới dạng group, nó gồm có miếng trắng miếng đen này, nhìn này. Chúng ta tách ra bằng cách nào? Chuột phải chọn vào ungroup là tách ra, hay tương ứng với lệnh là Ctrl Shift G để tách ra. Và sau khi tách ra xong thì bạn sẽ cần chọn vào màu trắng, bạn kéo ra, bạn xóa đi. Chỗ này màu trắng xóa đi, chỗ này màu trắng xóa đi, chỗ này màu trắng xóa đi, và chỗ này màu trắng xóa đi, và chỗ này màu trắng xóa đi. Đấy, chúng ta làm rất là đơn giản. Và sau khi đã làm xong này thì đối tượng của chúng ta có đây để chúng ta quét qua và Ctrl G. Ctrl G là group và Ctrl Shift G là tách ra. Và lúc này chúng ta sẽ đẩy vào đối tượng này. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho tôi một cái việc là copy màu. Copy màu bằng cách nào? Tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây lấy màu. Các bạn sẽ lấy được một cái màu trên phương án, đó là màu mặt của đối tượng. Các bạn có thể pha thêm một tí, ví dụ như từ màu này các bạn đá thêm đỏ là xanh, đỏ, vàng, đen đấy. Xanh đỏ này tôi sẽ tăng lên giá trị là 50% để tăng thêm cái giá trị màu đỏ này. Vàng các bạn có thể tăng lên 30 nữa này. Nhìn chưa? Xanh, đỏ, vàng. Xanh quên mất chúng ta 15. Đỏ chúng ta đã tăng lên 15 rồi thì vàng chúng ta sẽ tăng lên khoảng 80. Các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ đỏ hơn. Nhìn chưa? Chọn này. Đổi màu này. Xanh, đỏ tăng lên 50. Cái này tăng lên 65. Các bạn sẽ thấy logo chúng ta ấm hơn rất là nhiều. Được không? Rồi, sau khi đã làm xong thì nhớ một điều rằng logo đặt ở đâu. Bên này là bố cục của gì? Có ảnh rồi thì bên này phải là bố cục của logo và text, thì cái khoảng không còn lại chính là bạn sẽ căn chỉnh vào nó. Nên logo thường chúng ta sẽ phải làm sao cho nó nhỏ thôi, không nhất thiết phải to nhé. Tôi đặt khoảng không áng tương tự như vậy, từ đây đến đây bằng từ đây cho đến đây, cho nhỏ nhắn xinh xắn này. Và sau khi đã làm xong cái tiêu chí này thì các bạn chỉ cần đặt cho tôi một cái việc như sau, đó là đặt một cái text. Đặt một cái text bằng cách nào? Tôi sẽ để bằng mép từ đây đến đây, chiếu sang ngang, nhìn thấy chưa? Có thể giật xuống dưới một tí. Cái text của chúng ta là sao? Nó sẽ có một cái là thử là thích, mặc là mê. Chúng ta có thể chọn vào Ctrl C như đây. Và với Ctrl C như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ copy xuống vào phông chữ, tôi sẽ chọn vào T. Nhớ nhá, trong nguyên tắc của cái việc mà thiết kế inut của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ phải muốn đánh được chữ thì đánh vào T, đơn giản vậy thôi. T đây, tích vào T. Bước số 2 là gì? Muốn đánh được chữ thì tích thẳng vào. Thứ ba là Ctrl V là paste nội dung của chữ vào, Ctrl V. Và sau khi Ctrl V xong thì các bạn sẽ trở về công cụ phím V là công cụ dứt và thoát lệnh. Được chưa? Bước số 1 của các bạn là gì? Bạn sẽ chọn cho tôi một cái phím Y ngắn và chỉ vào đây cho tôi lấy cái màu. Y ngắn là lấy màu. Và chúng ta sẽ được quyền là kéo ra cái nội dung của chúng ta, có thể kéo ra nội dung của chúng ta từ đây đến đây. Được chưa? Và logo tôi sẽ đẩy có thể là lên trên đây một tí nữa để có thể là đặt như thế này. Cái text chúng ta sẽ đặt như thế này. Được chưa? Khoảng không nó rất là quan trọng. Rồi, phần thứ hai là cái chữ của chúng ta muốn trở thành in hoa. Nhớ nha, chữ muốn thành in hoa hay in thường thì bạn sẽ có một lựa chọn như sau, tôi sẽ chỉ cho bạn trước luôn. Đó là các bạn sẽ chọn vật tai. Các bạn chọn vật trên cây thì các bạn đây là in hoa, tích vào đây. Các bạn muốn in thường, đấy, chọn vào đây, in thường. Đấy, thích là như nào cũng được. Các bạn sẽ chọn vào đây tùy theo tính chất của các bạn mong muốn, tôi sẽ chọn vào in hoa. Và sau khi in hoa xong thì tôi chọn một cái phông chữ nó phù hợp. Ví dụ liên quan đến đàn ông thì tôi chọn phông chữ nét cứng. Và cái phông chữ nét cứng thì đây thì tôi sẽ làm sao tôi bật lên cửa sổ E. Tôi sẽ chọn đến cái nơi mà tôi mong muốn tôi đã cất giữ được họ. Đây tư liệu đồ họa. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào cái phông chữ của tôi, đó là về web, và phông chữ của tôi là tôi tích vào đây. Đây là một cái phông. Và cái phông này có tên là UTM nhá. Các bạn sẽ giữ phím F2 là chọn này. Ctrl E là chọn tên phông, Ctrl C là copy tên phông, sau đó thì sang bên AI của các bạn, bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi. Lúc này việc của các bạn là chỉ cần chọn vào và Ctrl V. Thì các bạn sẽ ngay tức là sẽ chọn đến cái phông chữ thôi. Trong phạm vi hẹp thì bạn phải chọn phông hẹp nhưng phải cứng, bởi vì liên quan đến đàn ông. Tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ chọn vào vị trí là tôi sẽ phóng to ra một tí nữa để làm sao cho nó cân đối giữa logo và vị trí của chúng ta. Được chưa? Rồi, phần thứ hai là chữ của chúng ta, cái khoảng cách giữa chữ thử là thích. Thì các bạn nhìn là khoảng cách này nó lớn quá, tôi có thể tích đúp vào bên trong, dịch chuyển nó sang bên trái. Thì bằng cách nào? Giữ phím An dịch chuyển sang trái. Cũng tương tự như vậy, bạn tích vào đây cho tôi là giữ phím An dịch chuyển sang trái để cho nó khoảng cách nó trở thành bố cục chữ cực kỳ chắc chắn.
tôi sẽ phóng to. Đấy, phông chữ này các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu sắc có thể là sáng hơn. Đây, các bạn có thể chọn sáng hơn. Các bạn có thể đá thêm tí xanh, ví dụ như là xanh đây chúng ta chọn là 20, được chưa? Xanh đỏ vàng đen, xanh đỏ này chúng ta sẽ tăng lên 30 để nó hơi thiên về tím, nhìn chưa? Hoặc các bạn có thể chọn thẳng trực tiếp từ đây đến đây. Đấy là cái việc mà chúng ta đang chọn theo tông màu, nhìn chưa? Đấy, thử là thích. Và với một phông chữ này tôi sẽ dùng một cái giải pháp cho các bạn, đó là bẻ cong để tạo ra một sự khác biệt. Bởi vì cái chữ dưới của các bạn tôi sẽ chọn một phông chữ nữa, đó là thích là mê, mặc là mê. Ctrl C. Sau khi mặc là mê xong thì các bạn sẽ tích vào T, lại cũng tương tự như vậy cho tôi. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl V thì chúng ta đã có được cái phông chữ. Và lúc này cái màu sắc thì tôi dùng phím Y ngắn và chọn vào đúng cái màu phía trên. Với cái phông chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phông chữ tôi đã có được, tôi sẽ chọn vào phông chữ Benita là một phông chữ nước ngoài. Và nhớ, đã là phông chữ nước ngoài thì không có hỗ trợ về tiếng Việt. Là phông chữ không hỗ trợ tiếng Việt thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Chúng ta có thể đầu tiên là đánh giai đoạn 1 là giai đoạn đánh không dấu đi. Sau đó thì sau này chúng ta sẽ chế dấu sau, Ctrl C là tên phông. Và lúc này thì tôi sẽ chọn vào phương án là tôi tích vào đây, Ctrl V. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là phông viết tay. Và sau khi chọn vào phông viết tay xong thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là tôi sẽ chọn đánh lại nhá. Nó có chữ mặc là mê nhưng thiếu này nhá, tôi sẽ chọn là M. Được chưa? Và sau đó thì tôi sẽ phóng to. Rất nhiều phần thiết kế nó sẽ liên quan đến việc là chữ trên là cứng và đi dưới chữ là mềm, chữ trên là dày đi với chữ nét mỏng. Và tất nhiên giai đoạn 1 là giai đoạn cực kỳ quan trọng, rất nhiều bạn bị mắc lỗi này, đó là khi thiết kế về đồ họa. Về phần chữ, hãy chọn cho tôi phương án đầu tiên là phương án căn giữa khoảng không còn lại. Logo, chữ là căn giữa. Trên phải có dày, dưới có mỏng, trên là cứng, dưới mềm. Được chưa? Đối với phần phông chữ nó có một cái phần rất hay nữa là cho các bạn là bạn có thể quét qua từng chữ. Và sau khi quét qua từng chữ này nó có một cái tính năng rất hay là một số phông chữ nó sẽ có một vài cái ký tự đặc biệt cho cái phông chữ đấy để khiến cho thiết kế của bạn điệu hơn, thì các bạn có thể chọn vào text và chọn vào biểu tượng bảng điều chỉnh về chữ. Với bảng điều chỉnh về chữ này thì các bạn sẽ sổ xuống, tôi đang quét qua một đối tượng tôi tích vào đây thì ở đây nó có hai loại text cho các bạn. Bạn chỉ cần chọn vào text số 2 cho tôi thì cái chữ của chúng ta rất là điệu, nhìn thấy chữ điệu chưa? Mặc là mê. Điệu khủng khiếp, nhìn chưa? Ok, cũng tương tự như vậy, tôi sẽ tích vào chữ thứ hai, tôi tích vào đây thì ở đây tôi lại có chữ này, các bạn nhìn nhé, tôi có thể tích vào đây, cong lên như thế này hay là cong như thế này, được chưa? Đấy nha, nó có rất nhiều loại nhá, tích vào đây thì nó lại như này, mặc là mê, chữ mê của chúng ta đấy, chữ M chúng ta rất nhiều kiểu này, nhìn chưa? Chúng ta có thể chọn là 1, 2, 3, ví dụ như này thì nó sẽ như này, như thế này nó sẽ như thế này, được chưa? Và chữ E của chúng ta có thể quét qua để chúng ta xem có một cái thôi, được chưa? Đó. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái phông chữ tôi là rất là đẹp, bởi vì phông chữ chúng ta phải chọn và phải đi sưu tầm thì cái thiết kế chúng ta mới tốt được. Và cũng tương tự như vậy, tôi lại tắt bỏ đi, tôi đã làm xong cái phần này và chữ khoảng cách này đang bị xe, tôi lại tích đúp vào. Tôi lại giữ phím Alt trên bàn phím và dịch chuyển sang trái. 1, 2, 3. Cũng tương tự như vậy, tích vào đấy. 1, 2, 3. Được chưa? Và sau khi đã làm xong thì các bạn thấy rằng là nếu chữ này tôi đặt vào đây thì cái chữ này của tôi phải nhỏ. Tôi giữ phím Alt Shift và tôi đẩy lên phía trên. Và sau khi đẩy lên phía trên xong thì cái chữ tôi như này thì buộc tôi phải dùng một cái hiệu ứng cho cái phần chữ phía trên bằng cách nào. Được chưa? Đây là một trong những giải pháp mà các bạn này nhớ nhé. Để đặt chữ mà theo kiểu uốn éo, mềm mại mà có sự bay thì các bạn sẽ phải đặt bằng cách, đây là một giải pháp. Bước số 1 là bạn sẽ xử lý cạnh chữ trên bằng cách là khi tích vào chữ trên nó sẽ có hiệu ứng bẻ cong. Các bạn tích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ bẻ cong này cho các bạn, thì có phải khoảng không nó sẽ được nhẹ không? Nó sẽ được luôn như này. Nhưng cái vấn đề là tôi bẻ cong như thế nào? Thì các bạn sẽ chọn về hiệu ứng cho tôi. Ví dụ tôi có thể chọn vào hiệu ứng phình như này được không ạ? Phình ở giữa đấy. Thì đây là phình giữa này. Nhưng kéo ngược lại thì nó lại nõm ở giữa. Thì tôi sẽ chọn vào nõm ở giữa như này được không ạ? Các bạn nhìn nhá. Và nõm như này thì tôi thấy là khá hợp lý, bởi vì mình nhìn được cái chữ nuôi vào trong rồi. Và tôi thấy ok thì tôi tích vào đây. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ thay đổi chiều ngang của nó bằng cách tôi cầm và tôi kéo đây. Tôi kéo vào trong trước đi, kéo vào trong. Nhưng mà tôi không giữ ship đâu nhá, các bạn nhớ nhá, tôi kéo vào đây và bắt đầu tôi giữ ship ra ngoài.
Bắt đầu tôi phóng to như này thì lúc này cái sự cân đối của chúng nó sẽ rất là đẹp, được chưa? Và lúc này tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, các bạn nhìn nhá, chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 của chúng ta và chúng ta dịch chuyển xuống phía dưới, bởi vì nguyên tắc của chúng ta là gì? Chữ, khoảng cách giữa dòng trên và dòng dưới là phải xa so với chữ trên, chữ dưới của chúng ta, được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, cái đối tượng của chúng ta, chữ của chúng ta muốn thay màu hay là muốn làm cái gì đấy thì tùy các bạn. Bạn có thể cho ảnh chui vào cũng được, tùy theo tính chất mà bạn mong muốn nhá. Nhìn thấy chưa? Thử là thích mặc là mê, chúng ta chọn 1, chọn 2 và chúng ta phóng to lên tí nữa, Alt Shift. Chúng ta nuôi vào sang bên trái. Đó, chỉnh từng tí một, chúng ta sẽ thu nhỏ xuống đây một tí nữa, chúng ta đặt sang trái một tí nữa. Được chưa? Để thử là thích mặc là mê là chúng ta sẽ chọn như này. Được chưa? Chúng ta phóng to lên và chúng ta nhìn vào thiết kế của chúng ta. Được chưa? Vậy để muốn nâng cấp về phiên bản này, các bạn có thể thay đổi bằng rất nhiều kiểu. Ví dụ các bạn có thể tạo ra một phiên bản vo góc, bẻ cong, hay là tùy theo tính chất của các bạn mong muốn. Ví dụ trong trường hợp này tôi có thể đặt vào cái này thấp xuống một dưới tí nữa để đặt như này. Phần thứ hai, cái chữ này tôi đặt như này rồi, nhưng mà chữ này của tôi thì tôi có thể đặt màu trắng hay là đặt màu gì đó, không phải là màu xanh sáng nữa, có thể là đến một cách. Tiếp theo nữa là cái hình này của các bạn có thể nuôi vào trong để giáp vào cái hình được không ạ? Ví dụ đây là hình của chúng tôi, đây là cái hình thủng đây, tôi sẽ chọn vào đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và tôi kéo nuôi vào trong đây để nó ăn hình vào đây, để nó hẹp lại thì cái tỷ lệ nó sẽ đẹp hơn. Đấy, ví dụ như tôi đặt như này. Vậy trong trường hợp này khi đặt như này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ phải đặt vào vị trí, có thể là đặt như này. Và tất nhiên trong quy trình khi đặt vào, chúng ta nhìn, chúng ta cứ copy được một vài phương án và chúng ta đặt làm sao cho nó đẹp nhất có thể nhưng không ảnh hưởng đến bố cục của chúng ta, được không? Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy với cái hình này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ nuôi vào trong, tôi sẽ kéo ở đây và tất nhiên tôi khung 1, khung 2 rồi giữ shift, chúng ta chọn khung 3, chúng ta sẽ đẩy vào trong nhé. Nhìn này, chọn ở khung số 1, chọn ở khung số 2, giữ shift chọn khung số 3 và sau đó để đẩy vào trong như này. Vậy thì khi đẩy vào trong như này thì các bạn có thấy là cái diện tích của tôi là đã có được không ạ? Tôi đã có được cái hình. Tôi đã có được cái hình rồi. Được chưa? Và sau khi đã có cái hình xong thì tôi chọn vào đối tượng số 1, tôi lại chọn đối tượng số 2, tôi lại chọn đối tượng số 3, tôi lại kéo vào đây. Tôi có khoảng không với thứ 3, khoảng không nó rộng hơn. Đấy, nhìn thấy không? Và sau khi khoảng không thứ 3 xong nó khá ổn rồi thì bắt đầu tôi sẽ đẩy cái này lên trên một tí nữa và cái này lên trên một tí nữa, bởi vì là chúng ta không để nó thấp xuống, bị tụt xuống dưới được. Đấy, thì đây là một trong những cách mà chúng ta có thể làm việc với thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên có rất nhiều cách để mà trình bày cho các bạn. Các bạn có thể bỏ qua cái này. Cái này nếu mà phức tạp quá bạn có thể bỏ qua để trình bày cái này thôi. Được chưa? Cái này có thể dày quá thì các bạn có thể đẩy cho nó nhỏ lại để cho nó đơn giản đi. Được chưa? Cũng có thể cái này của chúng ta nó sẽ là đặt như này được không ạ? Đặt xuống dưới như này được không? Và lúc này tôi phóng to này lên, tôi phóng to này. Được chưa? Chúng ta sẽ cho xuống dưới tất cả, cho lên trên một nấc, Ctrl ngọc vuông với tay phải, đấy, xuống lên trên rồi. Và sau khi lên trên này tôi giữ phím Alt, tôi copy này, nhìn này, tôi chọn vào đây. Đấy, chọn vào đúng cái màu xanh của chúng ta đúng không ạ? Chúng ta vậy thì cái này đối tượng của chúng ta nó sẽ phải làm sao cho lên trên một nấc nữa. Nhá. Nhìn chưa? Ctrl Z lại. Đây. Chúng ta cho lên trên một nấc nữa. Và lúc này chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy đây nhé. Giữ phím Alt là copy, giữ Shift là thẳng hàng, Alt Shift là copy thẳng hàng. Sau đó thì khi copy được cái đối tượng này ra thì các bạn ấn vào Ctrl D cho tôi. Ctrl D là nhắc lại lệnh mình vừa làm. Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đối tượng của chúng ta đã có rồi. Chúng ta chọn đối tượng số 1, chúng ta gõ vào đây, 30 thì chúng ta sẽ chọn là 10 thôi. Để cho nó chìm vào đây. Cái này các bạn có thể chọn vào 20. Cái này các bạn có thể chọn là 25, được chưa? Và cuối cùng là sau khi đã làm xong chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn 4, chọn 5, chọn cả 5, Ctrl G này. Sau khi Ctrl G thì bắt đầu tôi nghĩ làm sao cho xuống dưới một nấc bằng Ctrl ngọc vuông với tay trái. Đó, xuống dưới tay trái thì các bạn sẽ nhìn xuống dưới rồi. Nhìn chưa? Thiết kế đôi lúc là tạo ra nhịp điệu như này. Với cái khung hình của chúng ta đang sáng quá mạnh như này thì các bạn sẽ làm sao? Cái này thì các bạn sẽ chọn vào cái khung hình rơi tầm khoảng 80%. Nhìn 80% cái hình này của tôi chưa? Các bạn có thể bỏ đi. Cái hình này chúng ta sẽ chọn với 80%, đây là cái khung hình bên tay phải đây. 80% để nó không bị bật quá. Tiếp theo cái phần hình này của các bạn đặt lên đây hay là đặt lên đây.
Đấy, hoặc là các bạn có thể tùy lựa chọn. Ví dụ cái khung hình này tôi có thể bỏ qua. Tôi có thể bỏ qua bằng delete và cái khung hình bên ngoài chính là cái này. Tôi có thể chọn ở phím A. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi giữ shift tôi tích vào đây một điểm và tôi dịch chuyển vào trong. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái khung này nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Và tôi có một cái nét trắng như này. Nhìn chưa? Thiết kế thì chúng ta cứ phải chỉnh đường nét nhé. Nó không ổn thì chúng ta chỉnh lại. Nét nó quá đậm chúng ta chỉnh lại. Và cũng tương tự như vậy với cái tính năng này thì bạn có thể được quyền làm sao điều chỉnh bằng các điểm. Ví dụ phím A tôi dạy các bạn rồi. Tôi tích vào đây một điểm. Nhìn nha, tích vào đây này. Cái khung hình này của các bạn chọn phím A. Thì ở đây nó có khung hình thì bạn tích vào đây cho tôi. Bạn vo góc này để nó tạo sự vo góc. Cũng tương tự như vậy tôi tích vào điểm này. Tôi sẽ vo góc nha để nó tạo ra sự điệu cho thiết kế của tôi. Được chưa? Cũng tương tự như vậy tôi sẽ chọn vào điểm này và tôi sẽ chọn nó vo góc đến đây. Cũng tương tự như vậy tôi tích vào điểm này tôi lại vo góc đến đây. Tại vì phím A có tính năng là tạo vo góc mà. Các bạn cũng tương tự như vậy, điểm này tôi sẽ vo góc đến đây. Điểm này tôi vo góc đến đây. Rồi tiếp theo cái điểm này thì chúng ta sẽ cầm điểm này vo góc đến đây. Và điểm này chúng ta sẽ chọn là vo góc đến đây. Chúng ta cứ làm từng bước một để cho cái thiết kế chúng ta đẹp nhất. Tiếp theo với những cái hình như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường viền của chúng ta cũng cần phải vo góc để tạo ra sự đồng bộ cho thiết kế của chúng ta. Vo góc được chưa? Đấy, các bạn nhìn chưa? Với thiết kế như này thì có phải khung hình của chúng ta nó sẽ rất là điệu và đẹp hơn rất là nhiều không ạ? Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng này thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái phương pháp nữa là của các bạn, đó là gì? Các bạn cho ảnh chui vào khung, đúng không ạ? Vậy thì cho vào khung bằng cách nào? Tôi có thể chọn file và tôi lại chọn vào công cụ plate tiếp theo. Với phương án này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái background cho việc thiết kế. Các bạn có thể chọn Photoshop, được không ạ? Đây ạ. Chúng ta có một cái lệnh Photoshop và chúng ta có một cái biểu tượng là tên là G. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào thư viện cho tôi là trên giày nam, đây là cái ảnh bằng vàng. Các bạn có thể kiếm đâu đó để kéo từ màu vàng sang, ví dụ logo tôi có thể sang trọng, tôi có thể kéo như này. Tôi thử một cái cách như sau là thử nhá. Là cho ảnh trôi xuống dưới cái khung được không? Đây, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái xuống tới tất cả. Sau đó tôi chọn khung hình của cái chữ và sau đó thì tôi sẽ chọn vào click lên mắc được không? Thì trong trường này nếu tôi ấn vào như này nó không được, nhìn thấy chưa? Nhìn thấy không ạ? Không được. Thì bây giờ tôi sẽ cho về chữ này có được không ạ? Nhìn nhá, tôi sẽ cho xuống dưới tất cả các chữ này. Sau đó tôi chọn vào thích là mặc là mê này, nhìn chưa? Và tôi chọn vào chuột phải, tôi chọn vào clipping mark. Thì các bạn nhìn thấy cái chữ dưới của tôi nó sẽ mang biểu tượng của bằng vàng. Nhìn ra bằng vàng chưa? Cũng tương tự như vậy với cái logo thì tôi có được không ạ? Logo thì logo của chúng ta, các bạn nhớ nhá, làm đến đây là được rồi. Nhưng các bạn muốn nâng cấp phiên bản của các bạn lên thì các bạn phải làm cho tôi một thao tác nữa. Nhìn này. Đấy nha, tôi sẽ copy ra bên ngoài cho các bạn. Lúc này tôi giải thích như này nhá, tôi sẽ vẽ hai cái đối tượng này nó không có rời nhau. Nó rời nhau. Tôi chọn đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng thứ hai, tôi ấn vào Ctrl G là group lại, và lúc này để muốn ảnh chui vào khung thì đối với một group thì nó có chui vào không thì các bạn nhìn này, chọn 1 này, chọn 2, tôi chuột phải tôi chọn vào. Các bạn sẽ nhìn thấy không chui vào được đúng không ạ? Nhưng trong trường hợp rời này bạn muốn chui vào thì bây giờ bằng cách nào? Chúng ta sẽ chuột phải ungroup ra đã. Chọn 1, chọn 2, đoạn này khó nhá, để ý này. Chúng ta sẽ có một cái lệnh trên input của chúng ta đó là object, chúng ta chọn vào compound path và chọn vào Ctrl số 8 là biến hai cái đối tượng rời trở thành một. Và sau khi trở thành một rồi thì bạn chuột phải không có lệnh ungroup đâu nhá, các bạn nhìn nhá, nó thành một rồi. Thì lúc này cái đối tượng của chúng ta có thể chui được vào cả hai. Nhìn chưa? Ok, vậy thì chắc chắn trường hợp này cái đối tượng rời này nó giống như logo không? Nên bây giờ bạn muốn làm cái logo thì buộc là bạn phải làm sao thao tác này, chuột phải chọn vào ungroup. Sau khi ungroup xong thì các bạn nhớ cho tôi là bạn quét qua tổng quan này. Thì có phải khi quét qua như này thì bạn quét qua cả logo và background ạ? Thì trong cái vấn đề đây là kinh nghiệm thôi, để muốn loại trừ cái này này thì chúng ta giữ shift chúng ta quét qua đây. Thế tự nhiên tôi sẽ chọn được cái logo. Còn cách khác thì các bạn có thể chọn lựa như sau là chọn đối tượng 1, chọn 2, giữ shift, chọn 3, chọn 4, chọn 5, chọn 6, chọn 7, chọn 8, chọn 9, chọn 10. Các bạn có thấy lâu lắm, nếu mà logo chúng ta có hàng nghìn cái đối tượng nhỏ nhỏ thì chết, đúng không? Thì chúng ta sẽ có cách này, chọn 1 này, cũng là cách chọn, giữ shift, chọn thứ hai là chọn thêm. Nhưng shift mà tích thêm một lần nữa thì lại là loại trừ. Nên chính vậy tôi lợi dụng cái giá trị đó, tôi sẽ quét qua tất cả là chọn hết rồi. Bây giờ giữ shift, tôi quét qua phần còn lại thì có phải loại trừ không? Đấy, thế được rồi.
Và sau khi tôi chọn xong thì tôi chỉ cần chọn Object, tôi chọn vào Compound Path và tôi chọn vào Ctrl số 8 là biến tất cả đối tượng rời thành một. Ví dụ cái mũ, cái cà là vạt, cái chữ Adam, chữ A, chữ D, chữ M, chữ Store là rời nhau thì biến thành một bằng Ctrl số 8. Và sau khi Ctrl số 8 xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi đó là gì? Tôi chọn đối tượng, tôi đặt vào đây. Tôi Alt, tôi copy đây này. Để muốn cho đối tượng chui vào khung thì đối tượng ảnh phải xuống dưới, tất cả Ctrl Shift ngỏ khung bên tay trái. Chọn đối tượng số 2 và Ctrl số gì? Ctrl số 7. Các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của tôi nó sẽ có biểu tượng màu vàng. Cũng tương tự như vậy, để muốn cái màu vàng này nó sáng hơn thì tôi khuyên các bạn dùng một chiêu thức rất là quan trọng trong vấn đề Photoshop mà chúng ta đã được học. Đó là bạn nhân bản cái logo này lên bằng Ctrl C, Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là copy, nhìn này thành hai cái chưa? Và trong cái phiên bản hai cái hình đồng tròn nhau như này, nó có biểu tượng hòa trộn, nó giống hệt như trên Photoshop chúng ta, thì chúng ta hòa trộn làm sáng này thì các bạn sẽ nhìn thấy logo tôi sáng hơn. Sáng như này, sáng chưa? Sáng quá thì các bạn có thể điều chỉnh lại là rơi tầm khoảng 68% thôi. Tiếp theo cái tương tự như vậy nữa thì tôi sẽ chọn vào đối tượng này, tôi sẽ làm sao? Tôi chọn vào phần chữ dưới. Thì cái chữ này nó đang mang hiệu ứng của việc bẻ cong, mà bạn muốn làm cái giá trị, bạn muốn làm giá trị mà cho chữ chạy vào, cho cái ảnh nó chui vào trong đó, thì nhớ một điều rằng cái phần này cực kỳ quan trọng này. Để muốn phá vỡ định dạng của hiệu ứng cho chữ thì buộc chúng ta phải làm như sau. Bước 1, chọn vào hình. Bước 2, chọn vào biểu tượng là Object. Bước 3, chọn vào Pattern Transparency là biến hiệu ứng, biến nét của đối tượng trở thành đối tượng bình thường và phá vỡ định dạng của hiệu ứng để trở về đối tượng bình thường nhá. Nhìn chưa? Và chúng ta chọn vào kênh alpha, nhìn thấy chưa? Và chúng ta ấn OK. Và sau khi đã trở thành đối tượng người bình thường thì nó đã là không còn là chữ nữa rồi. Nên các bạn nhìn này, chuột phải chọn vào Ungroup. Thì có phải là cái này nó rời nhau không? Rời nhau như này. Thì buộc lại giống như cái Adam Store của các bạn lại quét qua. Tôi quét qua ngang. Tôi giữ Shift tôi lại loại trừ. Thì có phải được cái này không? Tôi lại chọn vào Object. Tôi chọn vào Compound Path và tôi chọn lại Ctrl số 8, phần này phần nâng cao. Lúc này các bạn sẽ chọn vào cho tôi biểu tượng ảnh. Phần ảnh này các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là gì? Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 là chữ và chúng ta chọn vào Ctrl số 8. Các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của tôi nó sẽ được như thế này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, thì đấy là cách thức mà chúng ta có thể lựa chọn bằng cách là như thế này. Được chưa? Đấy, có rất nhiều cách để cho nó các bạn. Và bạn muốn chữ sáng hơn thì bạn phải làm thế nào? Được chưa? Ctrl C, Ctrl F lên trên một tí nữa và chúng ta dùng hòa trộn làm sáng này. Bạn nhìn thấy chữ của tôi chưa? Đó, thì đấy là cách. Còn nếu không thì bạn có thể để nguyên phiên bản này là chữ là màu thôi, được không ạ? Chữ là màu thôi thì bạn sẽ làm sao? Không cần phải convert đâu, giữ nguyên định dạng là text này. Nhưng text này trong hiệu ứng, nhìn nhá, trong cái khung này vẫn bẻ cong này. Bạn có thể thay được màu cho nó bằng cách bạn tích vào đây. Bạn có thể chọn cho tôi một cái màu liên quan đến cam. Không được, nhìn thấy chưa? Thì cái này các bạn nhớ nhé, đối với những cái chữ bẻ cong, muốn thay được màu thì phải tích đúc. Và tích vào trong rồi thì bây giờ bạn thay được màu. Nhìn chưa? Tích vào đây, chúng ta sẽ thay đổi được màu khác. Và sau khi đã có màu khác xong thì bạn có thể được quyền chọn nữa. Ví dụ có nhiều người dùng hiệu ứng bằng cách là giữ phím Alt copy đây như này. Hãy chọn cho nó một cái màu xanh. Để kéo lên trên như này và cho nó xuống dưới một nấc. Phóng to. Các bạn sẽ nhìn thấy này. Dịch chuyển xuống này. Đó, các bạn có thể điều chỉnh cái vị trí này để lên trên, đẩy xuống dưới làm sao nó phù hợp. Ví dụ như này. Để tạo ra bề dày của thiết kế của chúng ta. Đấy, ví dụ thế. Còn trường hợp thứ ba nữa là bạn không cần dùng cái gì thì bạn chỉ dùng những cái màu sắc màu xanh như này là được rồi, thì bạn có thể giữ nguyên định dạng lại cho tôi. Như thế này được rồi. Được chưa? Có nhiều người cũng chỉ thích nhai thôi. Được chưa? Và tất nhiên là cái phần chữ này thì các bạn có thể cho nó chìm vào nền. Ví dụ như tôi sẽ chọn vào xanh như tầm như này. Nó sẽ hợp lý và nó sẽ đi liền với cái bộ thiết kế của các bạn là tôi sẽ thích vào đây. Được chưa? Rồi, phóng to lên. Chúng ta sẽ điều chỉnh lại, chọn 1, chọn 2, tôi lại quét qua cả hai, giữ Shift tôi loại trừ như này và tôi sẽ đẩy toàn bộ cái này nhá. Các bạn nhìn này, quét qua này, giữ Shift này, loại trừ từ bên trái sang bên phải này, và đúng giữa này. Được chưa? Cực kỳ chuẩn xác này.
Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ xóa toàn bộ cái text này đi. Tất cả những cái phần này thì của các bạn sau khi làm xong thì bạn có thể bẻ cong hay là như nào nó tùy các bạn. Các bạn có thể bẻ cong và có thể làm đẹp hơn rất là nhiều nữa. Nhìn nhá. Và với những tính năng như này thì các bạn sẽ chọn vào chữ cho tôi. Chữ này đặt như này được chưa? Hay là chúng ta phải giảm độ nó đi, opacity rơi tầm 80% để cho nó chìm vào nền, để nó là chính phủ. Đấy nhá. Thì đây là một trong những cái thiết kế mà tôi đã hướng dẫn cho bạn về thiết kế một sản phẩm ứng dụng từ phiên bản đầu tiên mà các bạn đã được học qua cái công cụ A, công cụ đổ màu, công cụ hòa trộn và tính năng cho ảnh chui vào nền. Và nhớ một điều rằng là sau khi làm xong các bạn có thể thử xem cái phiên bản của mình trên các nền tảng khác nhau. Ví dụ tôi có thể chọn một cái background là màu đen. Sau đó các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu đen xì như này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái thiết kế của chúng ta đủ độ sâu trên nền tảng màu đậm, rất là đẹp. Nhìn đâu? Rất là đẹp luôn. Và các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu xanh như này để cho nó phân biệt, có thể xanh nó đậm hơn tẹo nữa. Được chưa? Nhìn thấy chưa? Đây là phiên bản thiết kế tôi đã dạy cho các bạn. Ok, hy vọng rằng các bạn sẽ thấy nó hài lòng, và phần thứ hai là các bạn sẽ thấy nó phù hợp với cái phong cách và cái công việc bạn mong muốn, và chúng ta hướng đến một cái giá trị là thiết kế đồ họa đúng nghĩa, đó là thiết kế thực chiến. Và đây cũng chỉ là phương án bài số 2 thôi. Bài số 2 của chúng ta sẽ tiếp tục với bài này và được tiếp nối lại để chúng ta học chắc hơn và kỹ hơn, và tôi sẽ nói lại những cái phần nâng cao cho cái bài hôm trước. Thế là bài hôm nay các bạn nhìn chưa, thì bài 1 chúng ta đi qua và làm được ra rất nhiều thứ rồi. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn trong cái bài tiếp theo. Hy vọng rằng hay thì nếu bạn thấy hay, bạn hãy cho tôi một like, một chia sẻ và một comment. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và đồng hành cùng với mình trong thời gian vừa rồi. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn trong buổi sau.